Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi chỉ là về thôn mở siêu thị nhỏ. Không ngờ vị khách đầu tiên nhưng là một vị tướng nhỏ. Anh ta đánh rơi một thỏi bạc khi nhìn thấy tôi. Sau đó lập tức biến mất. Tôi nhìn chằm chằm vào thỏi bạc trên tay. Có phải đụng phải ma không? Nhưng bạc trên tay lại rất nặng. Vì vậy, tôi lấy thỏi bạc và đi thẳng đến tiệm cầm đồ. Người chủ tiệm cầm đồ trả giá 6.000 tệ. Cái bánh quy nén mà người đàn ông đó mua có giá 300 tệ. Đây là lợi nhuận dòng trực tiếp 5.700 lợi nhuận. Đây là đâu? Chỗ nào vậy? Xin chào, chào mừng. Bạn đang quay phim. Bộ phim này là gì? Nữ tử này dung mạo thật là tinh tế. Nhưng quần áo lại có chút kỳ lạ và mát mẻ. Cánh tay và chân trắng muốt, cổ, ngực, da trần đều có thể nhìn thấy. Nhìn lại cửa hàng này cũng rất kỳ lạ. Những thứ trên kệ, các mẫu trên đó rất sống động. Họa sĩ giỏi nhất cũng không vẽ được. Chưa từng thấy, chưa từng nghe. Người đàn ông này cao lớn và khỏe mạnh, mắt to, nắm giác quan đẹp trai cầm lưỡi giáo, mặc một chiếc mũ bảo hiểm dày và sáng bóng, trong tay còn cầm một cây súng trường. Chắc là đang quay phim. Đây là còn lại chính mình. Ngồi trong phòng điều hòa không khí còn phải thỉnh thoảng ăn kem que. Hắn liều mạng, không sợ nóng. Tôi không quay phim. Quên đi, thế giới này ai cũng có. Kiếm tiền là quan trọng nhất. Xin chào, bạn muốn mua gì? Ở đây bạn có đồ ăn ngon. Những hàng mì ăn liền. Đồ ăn nhẹ nhỏ, bánh mì nhỏ không phải là ăn sao? Cũng vậy, anh ta chắc chắn không cảm thấy đói. Có một hộp bánh quy nén ở đó. Nếu không bán thì sắp hết hạn rồi. Nhiệt đều dùng thực phẩm khô nén để no nhất. Một miếng có thể chứa một bữa ăn. Bên trong một gói có 2 cái chưa hết hạn. Nhìn rõ đi. Một gói nhỏ như vậy có thể chứa 2 bữa ăn. Làm thế nào để bán 10 đồng một gói? 10 đồng là 10 đồng phải không? Đó là một thỏa thuận tốt. Bạn có thể mở ra xem không? Được rồi. Không phải một thằng ngốc. Bánh quy nén không còn nhận ra nữa. 2 miếng chắc chắn có thể giúp bạn một bữa ăn. Bánh ngọt và mặn rất ngon. Hơi khô. Gửi cho bạn uống. Làm thế nào để mở? Xong rồi, đúng là một thằng ngốc. Nước khoáng chưa từng uống. Không chỉ ngốc mà còn nghèo. Thật đáng tiếc khi khuôn mặt này và thân hình này. Bạn tháo nắp trên ra. Bạn có thể uống nước rồi. Không no thì uống nước. Ăn nữa thì sẽ bị hỏng. Toàn bộ hộp này bán như thế nào? Toàn bộ hộp có 40 gói. Tổng cộng cho 400 đồng là được rồi. 400 tệ quá rẻ. Không cần tìm nữa. Lần sau lại tới. Xong. An Hạ cầm 2 cái vali quay người đi. Thanh Tuyết nhìn thỏi bạc trước mặt. Mặt buồn. Vì lợi ích của giá trị màu sắc. Hay là lấy lại vì tiền? Cũng rồi dám 3 giây. Chờ hắn tỉnh lại. Nhanh chóng hét lên. Này, bạn vẫn chưa trả tiền. Người đâu? Người đó không phải kẻ ngốc. Có phải là... Nếu là anh Phiêu, nó phải đến từ đâu đó. Nếu là người, hắn đi đâu? Nó không hợp lý. Sáng hôm sau, Thanh Tuyết mang bạc đến chợ đồ cổ để xem tình hình. Ông chủ, đây là do ông nội tôi để lại cho tôi. Bạn giúp xem. Tiểu thư, bạn cũng biết giá bạc không cao. Tôi chỉ có thể trả đến 6.000. Nhận 2 hộp bánh quy nén chi phí cũng là 300 đồng. Đây là lợi nhuận dòng trực tiếp 5.700 nhân dân tệ. Bạo lực. Những kẻ buôn bán ma túy nhìn thấy điều này và muốn cạnh tranh với tôi. Tên đẹp trai kia nói lần sau lại đến. Nhập hàng hay không nhập hàng? Lợi nhuận cao như vậy đừng vô ích. Nếu như đánh một trận thì xe đạp biến thành xe máy thì sao? Muốn thành công thì phát điên trước. Tuyệt vọng lao về phía trước. 6.000 là 6.000. Đi cả đêm, An Hạ cuối cùng đã trở về doanh trại. Bạn kiểm tra xem thứ này có độc không? Tướng quân không độc. Ăn được ngon quá.
Cái này từ đâu ra? Phó tướng đầy sùng bái, nhìn An Hạ. Từ khi đại quân đến bên ngoài, cát vàng đã ở khắp bầu trời. Thiếu nước thiếu lương thực, nguồn cung cấp tiếp theo không theo kịp. Lại một chuyện không đánh được đại quân tiến thoái lưỡng nan. Hãy để các đội thu thập bạc, đưa 30 người lính đi cùng tôi để mua thứ này. Tướng quân cuối cùng, để lại mấy người ăn tối trên phố này. Tuyệt vời, theo tôi vào. Lạ thật, chúng ta không vào được. Gửi 2 người về báo cho đại soái. Sao các người không vào? Tướng quân, không phải là chúng tôi không vào. Lạ thật, chúng tôi không vào được. Có vẻ như chỉ có một mình bạn mới vào được. Vậy thì đợi ở đây đi. Tôi sẽ đổi lấy thức ăn. Xin chào, chào mừng. Bạn đến rồi. Tôi đến mua đồ. Mấy cái này có thể mua được bao nhiêu? Bánh và nước lần trước. 2 cái này chắc chắn sẽ lớn hơn cái lần trước. Thêm vào đó là bạc vụn và tiền đồng. Bây giờ phát triển rồi. Bạn lấy hết đi. Tạm thời chỉ có nhiều như vậy. Vậy lần sau tôi đến có thể chuẩn bị thêm không? Mỗi cái 50 hộp không thành vấn đề. Ngày mai bạn đến lấy là được rồi. 20 hộp bánh quy nén, 20 hộp nước khoáng của các nhãn hiệu khác nhau. Thanh Tuyết lương tâm bất an. Lại đặt mấy hộp ở nhà kho phía sau. Mì ăn liền và mấy lon thịt trưa cho anh ta. Nghĩ rồi lại đưa cho anh ta một chai. Cũng dạy cách sử dụng xe 3 bánh. Đừng nói nhảm nữa. Bạn xem những thứ này đi. 2 cái này đều là 10 lạng bạc. Chất lượng cũng tốt. Một cái được không? Bạn xem lại 3 đồng tiền này đi. Ông chủ nhìn đồng tiền không khỏi nhíu mày. Hắn nhiều năm như vậy cũng coi như là kiến thức rộng rãi. Nhưng mẫu hoa văn của 3 đồng tiền này được nuôi dưỡng, hắn chưa bao giờ thấy. Chẳng lẽ là cái nào ngắn ngủi lại không có đồng truyền cổ? Triều đại của tiền, vật chất quý hiếm. Nếu những đồng tiền này là thật, đó không phải là kiếm được nhiều tiền. Loại tiền đồng này trong nhà bạn còn không? Bạn cũng đừng hỏi, tôi có thể lấy được thì bạn yên tâm xem. Thích hợp tôi sẽ đưa cho bạn, không vừa tôi sẽ lấy lại. Tôi không thể nhìn thấy thứ này. Nhìn này, được không? 2 đồng bạc này tôi nhận 3 đồng tiền này. Tôi chụp ảnh cho bạn tôi xem. Nếu có tin tức tôi sẽ trả lời lại cho bạn. Được rồi, vậy bạn chuyển tiền cho tôi đi. Một ngày bán hàng thu về 26.000. Tính cả chi phí tặng quà tổng cộng là 3.700. Truyền hình 22.300. Đây không tính là tiền bạc và đồng vụn để lại. Thanh Tuyết tính toán. Miệng còn mỉm cười. Cửa hàng đó hình như chỉ có Hạ tướng quân mới có thể nhìn thấy, có thể vào mua bán hàng hóa. Hơn nữa bà chủ vẫn dung mạo tinh tế. Cô gái trẻ mặc quần áo mát mẻ. Nghe những người lính trở về nói, những gì người khác nhìn thấy là cửa mở, bên trong là đống đổ nát. Không thể lào rác. Nhưng mà mang về nhiều thứ như vậy. Giải thích thế nào đây? Có thể là ảo ảnh. Bạn đã thấy một ảo ảnh, nhưng truyền thuyết này vẫn luôn có. Chưa từng thấy cũng không có nghĩa là không có. Hạ Nhi, ngày mai bạn dẫn thêm vài người đi. Mua càng nhiều máy móc và nước càng tốt. Xem cô ta còn mua thêm gì nữa. Hỏi cô ta xem cửa hàng đó còn ở đó được bao lâu nữa. Tóm lại là tìm hiểu hệ thống sau đây. Nhi thần tuân lệnh. Nếu ngày mai thật sự có thể mang về một lượng lớn nước, chúng tôi sẽ chuẩn bị công trình. Muội muội, tại sao bạn muốn nhiều bánh quy nén như vậy? Có khách hàng lớn nào không? Phải không? Nhận một đơn hàng lớn để sinh tồn trong tự nhiên. Mọi người lấy bánh quy nén và nước khoáng. Không có gì. Lần sau có cần nhớ liên hệ với tôi. Xin chào, chào mừng. Mọi thứ sẵn sàng chưa? Những cái ở cửa có đủ không? Loại nào no nhất trong số các loại bạn ăn ở đây? Cái này vừa tiện mang theo vừa no bụng. Đây là lương thực khô của quân đội. Binh lính, diễu hành dã chiến đều dùng loại này. Loại này bạn còn có thể chuẩn bị bao nhiêu nữa? Bạn muốn bao nhiêu thì có bao nhiêu. Tôi cũng đến từ nhà máy. Cũng chính là chuyển hàng trong xưởng đến đây. Xưởng đó rất lớn, có thể làm hàng ngàn hộp mỗi ngày. Quân đội 10.000 người, mỗi người 2 gói mỗi ngày, có thể đảm bảo không đói. Một hộp có 40 gói.
3 hộp là đủ cho 40 người ăn một ngày. Tôi muốn 5.000 hộp bánh quy nén. 5.000 thùng nước, cái gì thật là dám biết cách bốc phét. Mở miệng là 10.000 hộp. Đây có phải là câu chuyện trong truyền thuyết không? Mà cũng ăn thức ăn khô sao? Mà không phải là ăn hương nhang sao? Dường như đã đoán trước được rằng Thanh Tuyết sẽ không tin. Anh ta giơ một túi vải cỡ túi rác lên. Đây là tiền đặt cọc, bạn để họ làm. Ngày mai tôi đến lấy được không? Thanh Tuyết đi lấy. Anh ở giây tiếp theo không cẩn thận chạm vào tay. À, đây là 100 lạng vàng. Tiền đặt cọc sáng tạo nếu có thể. Tôi sẽ cho bạn thêm 200 lạng vàng khi lấy hàng. Vừa rồi vô tình chạm vào tay anh ấy. Cảm giác thô ráp và ấm áp đó không phải là anh Phil. Hoàn toàn không phù hợp với những gì phim truyền hình và sách nói. Anh Phil là âm lạnh. Nhưng trước mắt cái này anh Phil là có nhiệt độ. Chuyện gì vậy? Bạn là con người. Tưởng tôi không phải người. Mỗi lần tôi thấy bạn ở ngã tư đó, đi bộ thì biến mất. Tôi nghĩ chúng ta phải nói chuyện không công bằng. Sau đó, cả hai bên bắt đầu nói về dòng người của sự việc. Vậy bạn là tướng của Đại Lương, tấn công vệ quốc. Bây giờ đang ở bên ngoài thành, nơi của thị trấn. Các bạn một bát nước sốt bổ sung mấy đoạn rồi, bây giờ thiếu nước một lượng nhỏ. Sau đó, bạn tình cờ phát hiện ra cánh cửa này. Vào cửa hàng của tôi. Giờ bạn muốn qua cửa hàng của tôi, mua đủ lương thực và nước dành cho quân của bạn. Quân lính của bạn không vào được. Chỉ có bạn mới có thể vào. Ý bạn là mọi người trong thị trấn của bạn đều mặc quần áo như bạn. Và có 1,4 tỷ người ở đất nước của bạn. Hàng ngày các bạn đều có thể ăn no mặc quần áo ấm. Sống trong một ngôi nhà như thế này. Các bạn thật hạnh phúc nếu đều có thể mặc được quần áo. Sao bạn lại mặc như vậy? Ý bạn là gì? Tôi nói sai rồi. Chàng trai xin lỗi cô gái. Xin cô gái tha thứ. Quên đi, chúng ta khác nhau. Không phải người qua đường. Sau đó tôi sẽ tạm biệt. Ngày mai tôi sẽ quay lại. Bạn phải trung thực. Tôi mới có thể kiếm được nhiều thức ăn khô như vậy. Nếu không trung thực, tôi chú ý sau này sẽ không tiếp nhận bạn nữa. Cô gái điên chỉ cần tìm người xem chán ghét. Nếu không thật, tôi mù sẽ vặn đầu lên và đá bóng. Quên đi. Tôi không muốn cái đầu của bạn. Chỉ là sau này không làm ăn với bạn là được rồi. Tạm biệt. Khi rời đi mời lấy bánh quy nén mua hôm nay. Và nước khoáng lấy đi. Còn lại 50 lạng. Giao dịch ban đầu kiểm soát thời gian chéo được hoàn thành 3 lần. Hệ thống thiết bị đầu cuối hết thời gian được kích hoạt. Hệ thống ràng buộc ký chủ Phong Tình Huyền. Hệ thống cấp 1. Chức năng lưu trữ hệ thống mở. Chức năng giao dịch hệ thống mở. Giao dịch hệ thống cấp 1. Đối tượng giao dịch hệ thống cấp 1 để ràng buộc An Hạ. Siêu thị mở cửa 26.000 nhân dân tệ 50 lạng. Đồng 56 đồng. Phương thức thanh toán của hai đối tượng giao dịch vàng 100. Tôi nói rồi, sao có tướng quân cổ đại đến mua đồ? Kính, cửa hàng nhỏ này của tôi hóa ra là siêu thị xuyên thời gian. Hệ thống bây giờ là cấp 1. Chỉ có thể ràng buộc giao dịch với An Hạ. Sau này có lẽ có thể nói chuyện với người khác, thậm chí giao dịch thời gian khác. Nói cho tôi biết tại sao gần đây bạn lại xui xẻo như vậy. Thì ra may mắn đều đang chờ ở đây. Ngày hôm sau, Thanh Tuyết mang theo 2 cái kim định và 3 đồng tiền. Đến cửa hàng đồ cổ. Tiền đồng 2.000 nhân dân tệ một cái. Kim định là 800.000 cái. Tổng cộng 2 cái 1,6 triệu. Cộng thêm tiền đồng tổng cộng là 1.606.000. Sao trong nhà kho này lộn xộn thế? Không phải tất cả đều mất nửa mạng để sắp xếp sao? Hệ thống này không thể tự động mã kiểm đếm. Nếu phải dựa vào tay thì mệt đến mức nào? Có nên bật chức năng kiểm đếm tự động không? 110.000 đồng hay không đồng? 10.000 tệ quá đắt. Nếu sau này hệ thống này có thể luôn giúp kiểm đếm hàng. Cái này trải ra trên một dòng thời gian dài. Vậy tương đương với việc mời một người đáng tin cậy, công nhân tạm thời giá rẻ. Ưu đãi. Vỏ giấy lộn xộn trong nhà kho ban đầu. Túi nhựa dường như có chân dài, tự động thay đổi hình dạng vị trí di chuyển. Tất cả các loại hàng hóa tự động xếp chồng lên nhau để đóng gói. Hàng hóa có thể lên kệ. Tất cả đều tự động đặt gọn gàng trên kệ. Cô gái, có chuyện gì vậy? Tiếc, có một chuyện tôi không biết có nên nói với bạn không? Bạn nói đó là cửa hàng của bạn. Trước đây không phải để gì của bạn phụ trách sao?
Có vẻ như dì của bạn có rất nhiều tiền ở bên ngoài. Có mấy người đến hỏi tôi rồi. Cái gì nữa? Không phải tôi muốn chuyển hàng cho bạn sao? Chỉ cần liên hệ với các ông chủ xung quanh. Họ nghe nói tôi cung cấp cho bạn. Hãy hỏi tôi về chuyện này. Nghe nói bạn đã đặt cọc. Họ mới yên tâm giao hàng cho tôi. Kể từ khi cha mẹ của Thanh Tuyết qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi một năm trước, Di liền tình nguyện muốn cho Thanh Tuyết. Nhưng lúc đó hai bên đã ký hợp đồng, tự chịu lỗ trong thời gian kinh doanh. Cảm ơn chú đã cho tôi biết. Hãy nói với họ sau. Hãy để họ lấy tiền cho ai. Nếu không đến thì nhanh tay khởi tố. Chú Lương đồng ý đổi điện thoại. Xin chào, chào mừng. Đồ đã sẵn sàng chưa? Tất cả đã sẵn sàng. Lát nữa đưa bạn đến nhà kho đi. Bên này không buông được nữa. Lần này cô gái nhận tiền. Tuyết cô nương, bạn có thuốc trị thương ở đây. Và rượu mạnh để làm sạch vết thương. Bạn sợ sau khi bị thương trong chiến tranh sẽ không có thuốc phải không? Cái này dễ làm, bạn cho bạc. Tôi sẽ chuyển hàng cho bạn. Bên trong có 20 cái 10 lạng vàng và 10 cái 10 lạng vàng. Tạm thời chỉ có những thứ này. Nếu không đủ, tôi sẽ lấy lại sau. Cha, cố lên. Con sẽ đưa cha về doanh trại. Thiếu tướng quân, quân đội chúng ta hết thuốc rồi. Nếu trong một thời gian không có thuốc, đại nguyên soái có thể gặp nhiều bất trắc. Bác sĩ, bạn nhất định phải chữa khỏi. Cha muốn ta nghĩ cách. Cha nhất định phải kiên trì. Chờ con quay lại. Xin chào, chào mừng. Bạn đến rồi. Trên người hắn có mùi máu nồng nặc. Áo giáp và cằm, tất cả đều dính máu đỏ thẫm. Trên mặt giống như là cố ý lau sạch sẽ. Tóc thì rối lắm. Đây là đánh nhau sao? Vâng. Đây là thuốc tôi mua cho bạn. Có thể không giống với loại thuốc bạn dùng. Chữ bên này của chúng tôi bạn có nhận ra không? Tôi đoán là bạn không nhận ra. Tôi cũng không biết viết. Bạn như vậy tôi sẽ đọc cho bạn nghe. Bạn tự nhớ được không? Cảm ơn. Thanh Tuyết là phương pháp sử dụng thuốc. Tôi đã nói với An Hạ rồi. An Hạ cũng có khả năng không bao giờ quên. Một lần thì nhớ hết. Bên cạnh là rượu mạnh bạn muốn. Bạn có muốn thử không? Không cần phải làm việc tối nay. Nghiêm cấm uống rượu. Vậy thì lấy hết đi. Cảm ơn. Nếu hiệu quả tốt, tôi sẽ tìm bạn sau. Không thành vấn đề. Bạn chỉ cần làm theo hướng dẫn của tôi. Chắc chắn sẽ có hiệu quả. $50.000 tiền thuốc và rượu. Trong nháy mắt đã bán được 10 cái kim định. Theo một cái vàng đặt 800.000. Cái này cũng có 8 triệu. Nếu tính cả trước đó. Giàu có, đây là... Bán dưa hấu đi nào. Bán dưa hấu. Dưa hấu ngọt quá. Vãi. Dưa hấu, nhanh lên, dưa hấu. Dưa hấu ngọt quá. Ông chủ cho tôi 2 của dưa hấu. Hai quả dưa hấu lớn, ngọt và giòn. 30 cân 3 đồng 1 cân cho 90 đồng là được rồi. Đây là 100. Cảm ơn bà chủ. Ngon thì mua tiếp nhé. Dưa hấu, mau lên. Thanh Tuyết, siêu thị này ngày nào cũng đóng cửa. Bạn làm kinh doanh gì vậy? Ông Triệu, nhanh lên. Tôi mua 2 quả dưa hấu lớn. Vừa vặn bạn thử xem, ngọt quá. Ôi, tâm trạng ngày càng hiểu biết rồi. Dưa này ngon thật ngọt. Cửa hàng Tuyết. Trước cửa là một đám hàng xóm cũ. Những người hàng xóm cũ tụ tập. Tất cả đều hỏi về tình hình Thanh Tuyết. Có người hỏi Thanh Tuyết tìm không tìm đối tượng. Cũng có người hỏi cô ta vì sao lại trở về.
Còn có người hỏi gì cô ta vì sao không giữ siêu thị nữa. Thanh Tuyết nhân cơ hội bù nước đắng. Tướng Cát Xuân Ngọc nói muốn trả lương mới chịu tiếp tục canh cửa hàng. Lại nói về chuyện Cát Xuân Ngọc nợ rất nhiều tiền hàng. Ngay khi nói ra, những người hàng xóm cũ lập tức bàn tán. Dì này của bạn cũng quá tàn nhẫn phải không? Hắn dùng cửa hàng của nhà bạn làm ăn, không một xu nào cho bạn. Còn muốn bạn trả lại tiền để mời cô ta đến canh cửa hàng. Thanh Tuyết không thể giúp cô ta trả lại tiền. Nếu trả lại, sau này cô ta lại đi nợ. Tất cả đều nói là của bạn, đó là một cái hố không đáy. Này, lát nữa còn phải nhà cung cấp đến tìm tôi đòi nợ, tôi đang lo lắng. Không sợ chúng tôi ở đây, chúng tôi sẽ làm chứng cho bạn, làm người phải có lý. Không hợp lý, bạn dắt cô ta ra tòa. Bà chủ đâu? Gọi bà chủ ra. Tôi là bà chủ. Mẹ bạn đâu? Tôi tìm mẹ bạn. Mẹ tôi bị tai nạn xe hơi năm ngoái. Bạn gặp khó khăn khi tìm mẹ tôi, chỉ có thể đi tìm bên dưới. Hôm nay tôi nghe chú Lương nói rằng bạn đang chuyển hàng vào rất nhiều bánh quy nén. Có liên quan gì đến bạn không? Tôi là Phi, ông chủ của bộ phận bán buôn. Năm vừa qua, cửa hàng nhỏ ở chỗ tôi nợ hơn 30.000 tiền hàng. Không, hôm nay là đến đòi nợ. Tình hình của hai người họ cũng tương tự như tôi. Xin hỏi bạn và bà chủ trước đó là Cát Xuân Ngọc, quan hệ là gì? Nếu bạn muốn đòi nợ, muốn trực tiếp tôi tìm gì tôi? Bạn tìm tôi vô dụng, tôi đã ký hợp đồng với cô ta khi cô ta tiếp quản. Tài khoản trước tôi thanh toán, sau khi thanh toán, không chịu trách nhiệm lẫn nhau. Dù sao cũng là người của gia đình bạn. Bạn đến cũng nên làm. Hơn nữa, không phải bạn mới làm một vụ lớn sao? Số tiền này có giá trị với bạn. Gì? Đó là gì tôi, không phải mẹ tôi. Không thể vì tôi làm ăn lớn mà tính lên đầu tôi. Anh trai tôi vẫn còn rõ ràng. Tôi đã nói rồi, nếu bạn muốn đòi nợ, bạn có thể trực tiếp tìm cô ta. Nếu cô ta không nhận, bạn kiện cô ta ra tòa. Kiện cô ta lừa đảo. Cô gái, nghe này, bây giờ chúng tôi đi xin tiền gì của bạn, chỉ sợ cũng không về. Bạn xem như vậy có được không? Sau này bạn còn có câu trả lời như vậy, bạn có thể nhập hàng từ chúng tôi không? Chúng tôi cũng kiếm được chút tiền, bồi thường tổn thất. Nếu cần tôi có thể nhập hàng từ bạn. Nhưng tôi phải đi bảo quản. Giá cũng không thể đắt hơn những nơi khác. Làm được không? Chắc chắn rồi. Người thuê thành phố có thể tiết kiệm, không được giết bách tính, không cho người bạc gửi phụ nữ. Vụ án giết người. Ô, người thuê thành phố có thể tiết kiệm, không được giết bách tính, không gửi gái điếm. Kẻ duy nhất. Ăn hạ hay là một lát nữa thì đừng lên nữa. Thương binh cần thuốc. Bạn còn có thể vào cửa hàng đó mua thuốc nữa. Nếu có chuyện gì xảy ra với bạn, muốn mua thuốc nữa thì không có cơ hội. Phú soái, bạn yên tâm đi, tôi mặc áo giáp mềm, kiếm đao không có lửa nước. An Hạ vẫn còn trên chiến trường. Bởi vì có thuốc thần kỳ, vô hình làm cho tinh thần quân đội ổn định hơn. Mọi người đều biết một chút thương tích không sao cả. Điều đó phải rất tốt để sử dụng. Dùng xong là có thể chữa lành vết thương. Thế là mọi người tấn công càng thêm dũng cảm. Không phải họ nói thiếu ăn uống mấy ngày rồi sao? Sao lại dũng cảm như vậy? Không sợ chết sao? Người thuê thành phố có thể tiết kiệm, không được giết. Không có vợ con. Vụ án giết người. Thiếu tướng quân hôm nay xuống công trình. Thuốc của chúng tôi dùng gần hết rồi. Bạn xem có muốn đi mua một ít về không? Đã qua rồi, giờ này cửa hàng đó cũng không mở nữa. Tận dụng thời gian này để lập một danh sách. Viết ra. Gửi tất cả các đơn hàng vàng bạc mà phó hộ gia đình tìm thấy. Ngoài ra còn tháo dỡ đồ trang sức và quần áo. Chọn xong gửi một lô đến đây. Cửa hàng không nhận vé bạc, không cần bạc vụn. Chỉ cần vàng bạc và tiền đồng. Đối với việc tháo dỡ đồ trang sức và quần áo, cô gái kia có lẽ sẽ thích. Xin chào, chào mừng. Đang thắng. Không cần mặc áo giáp nữa. Cái này là tặng cho bạn. Gửi cho tôi. Thanh Tuyết phản ứng lại. Cẩn thận lấy hộp đến đây. Bên trong có kẹp tóc đính đá quý, vòng cổ bông tai, nhẫn, vòng tay, tinh tế, giống như gen của tiệm làm tóc. Còn có ngọc trai khảm ở trên.
Nhìn kỹ lại đều có thể nhìn ra, đây là công nhân cổ đại. Các thợ thủ công làm bằng tay từng chút một. Một hộp đồ trang sức như thế này, trong thời cổ đại, nó có giá trị. Cái này từ đâu ra? Hôm qua nhà của các hộ gia đình kỹ thuật tìm thấy. Tôi nhặt những cái đẹp và chọn cho bạn một hộp. Đừng lấy đồ của người chết chứ. Thật xui xẻo. Miễn là nó không giết người, không lây nhiễm tính mạng con người là được rồi. Bạn muốn gì? Những thứ này là tặng cho bạn. Tôi còn chuẩn bị cửa hàng vàng bạc, muốn mua thêm thuốc của bạn. Không biết. Không vấn đề gì. Nhân tiện, tôi còn mang cho bạn một cái váy. Bạn có thể thử xem. Cái này trước đây bạn tặng tôi 2 hộp. Hương vị rất ngon. Cái này bán như thế nào? Mì ăn liền, hương vị của túi gia vị đều là công nghệ và rất hot. Người xưa nào có thể chịu được cám dỗ. Bạn thích tặng bạn thêm 2 hộp nữa, nếu bạn muốn mua. 5 gói bạc 10 hộp. Đây là mì gói giả 2 gói lớn. Một hộp 24 gói. Giá nhập hàng cũng gần 60 tệ rồi. 5 lạng bạc tương đương với 6.000 đồng. Chỉ kiếm được chênh lệch giá của ly rượu, rất lương tâm. Vậy trước tiên cho tôi 20 hộp đi. Tôi không có đủ 20 hộp. Lát nữa sẽ gửi hàng điện cho bạn. Bạn lấy 2 hộp đi trước. Đến cho bạn. Cái này sau khi bạn xé bao bì bên ngoài ra, bên trong thường được đặt trong mì gói để ăn cùng nhau. Ngon, bạn thử xem. Rượu mạnh lần trước bạn tặng, quân sĩ nói hương vị rất ngon. Nhưng rượu đó, bác sĩ phải giữ lại để các sĩ quan làm sạch vết thương. Không uống. Những người lính đã thắng trận và muốn uống rượu để ăn mừng. Bạn có thể bán thêm đồ uống cho tôi không? Được rồi, bạn đợi tôi một chút. Những thứ khác bạn đến lấy sau đi. Chú Diệp, tôi có việc muốn hỏi chú. Tôi đã nói cô gái này nếu không sao, chắc chắn không đến trước mặt tôi. Tôi có một người bạn muốn mua thuốc. Bởi vì số lượng lớn hơn, cho nên nhờ tôi hỏi bạn tình huống này làm sao bây giờ. Số lượng bao nhiêu? 10.000 hộp, nhiều như vậy. Chúng dùng để làm gì? Một công ty lớn, sẵn sàng làm khóa kéo. Nghe nói là cường độ rất lớn, cho nên chuẩn bị trước một ít thuốc. Tôi không hiểu. Dù sao một tay giao tiền một tay giao hàng là được. Vì vậy, công việc kinh doanh lớn mà bạn đã làm trước đây cũng là do công ty này mua. Cảm xúc. Bạn phải hỏi rõ ràng, công ty này làm cái quái gì vậy? Đừng quay đầu lại. Ngoại trừ việc bạn cũng tự đi vào. Tôi biết sau khi cha mẹ bạn đi, cuộc sống của bạn không dễ dàng. Nếu thật sự thiếu tiền, còn hàng trăm ngàn cách. Bạn cầm lấy dùng trước đi. Chú Diệp, tôi biết chú quan tâm đến tôi không cần tiền. Người muốn thuốc này là công ty phụ trách mua hàng. Họ cung cấp cho 10.000 người tham gia hoạt động. Tôi có thể tự liên hệ với công ty dược phẩm. Nhưng vì quan hệ tốt với tôi, cho nên muốn tôi cũng kiếm được một chút. Được, nếu muốn tôi có thể đi nhập hàng cho bạn. Nhanh nhất cũng phải 3 ngày. Bạn xem có được không? Vậy thì làm phiền rồi. Bạn có tin được không? Trước mắt là An Hạ bản địa này vô tình có được hệ thống siêu thời gian, từ cổ đại đến hiện đại. Lấy thỏi vàng, bạc và tiền đồng, đổi rất nhiều đồ dùng ở siêu thị, mang theo vật tư trở lại công trình cổ đại. Bất khả chiến bại. Xin chào, chào mừng. Đồ đã sẵn sàng chưa? Vâng, tất cả đã sẵn sàng rồi. 300 lạng vàng là giá của lô thuốc và rượu này. Sau này đừng đưa bạc cho tôi chỉ cần kim định. Và phải hoàn chỉnh, không va chạm biến dạng, có dấu ấn tốt. Cái này không có vấn đề gì. Lần này mua nhà từ những hộ gia đình đó, tổng cộng vượt quá hàng trăm ngàn lượng bạc, hàng nghìn lượng vàng, đủ để đến siêu thị này mua đồ nhiều lần rồi. Rượu này một người một bát cũng không còn nữa. Bạn có thể muốn thêm một chút không? Tuyết cũng không giải thích. Mở một trong những thùng, đổ một chút ra. Bạn nếm thử. Nếm thử đi. Giây tiếp theo, 5 giác quan bị ép thành túi biểu cảm. Rượu quá mạnh, anh ta mất cảnh giác. Rượu như vậy một người một bát còn chưa đủ sao? Đủ rồi. Không ngờ rượu này mạnh như vậy. Nếu uống quá nhiều thì dễ bị nhầm lẫn. 20 hộp mì ăn liền, 3 hộp thuốc, 50 kg một thùng 9, tổng cộng 40 thùng. An Hạ dùng xe 3 bánh kéo hết ra ngoài.
Các tướng sĩ từ lâu đã nghe nói trong cửa hàng bí ẩn kia, chủ là một cô gái, còn rất trẻ đẹp. Đột nhiên đều la ó. Thảo nào hôm nay tướng quân ăn mặc như vậy, nhân vật lãng mạn. Nhân vật nào? Tướng quân, đây là Ngọc Thụ Lâm Phong. Tướng quân, đi đi. Chúng ta không còn tình yêu nữa, chúng ta sẽ chờ tướng quân. Nếu tướng quân bận, tối nay không về cũng được. Ha ha. Sau đó An Hạ lại cho Thanh Tuyết 30 cái kim định. Những loại thuốc đó cần 3 ngày nữa mới có thể chuẩn bị xong. Bên kia bạn kịp không? Kịp. Lệnh sơ tán trong vòng 3 ngày chắc là không được. Đội trưởng trở về Triều Tiên hay là đóng quân tại chỗ? Hoặc trở lại Thái Châu trước đó? Bệ hạ đa nghi, tôi không dám để bản thân và cha tôi ở lại doanh trại cùng nhau. Những loại thuốc này không dùng bây giờ, mà là chuẩn bị cho tương lai. Sau đó, đội quân sẽ được chuyển đi. Thật sự muốn đến cửa hàng của bạn thì không dễ dàng đâu. Cho nên bác sĩ trong quân đội đề nghị, trong khi chúng ta vẫn còn ở đây, tích trữ một ít thuốc trước, sau này không có chỗ để mua. Cửa hàng này chỉ có bạn mới có thể vào được, có thể vào bất cứ đâu. Bạn chỉ cần nhớ đến siêu thị thời gian trong lòng. Phía bắc của bạn, đi 50 bước, rồi 20 bước về phía đông. Bạn có thể nhìn thấy cửa siêu thị thời gian. Đúng là có ghi chú trong hệ thống của siêu thị thời gian và không gian. Chỉ không biết tại sao. Người hầu không biết. Còn ngốc nghếch chuẩn bị sau này đều không đến nữa. Làm sao có thể? Đây là vũ khí giết người lớn để tự làm giàu. Thật sao? Nếu không tin, bạn có thể ra ngoài thử xem. Cô ấy muốn tin. Sau đó, An Hạ lại mua một ít đồ ăn nhẹ ở siêu thị về. Sau đó tạm biệt Tuyết. Đại quân ở thành phố. Thị trấn Tây Mã bên này để lại 100 người là được. Bạn tự sắp xếp. Phú soái không cần phải ở lại thị trấn Tây Mã nữa. Sau đó, An Hạ sẽ làm việc của siêu thị. Nói với cha anh ấy từng cái một. Ý con là có thể đến siêu thị đó ở bất cứ đâu. Cử trung đoàn. Theo lệnh truyền, toàn quân tiến về thành. Tối nay đóng quân bên ngoài thành phố. Thần Nhi nhận lệnh. Vốn muốn làm ăn xong thì đi ăn cơm. Ai biết hôm nay nói chuyện đến lúc này. Nhưng kiếm được nhiều tiền như vậy, tha thứ cho hắn trước đi. Sau đó, Thanh Tuyết gọi cho bộ phận bán buôn để giúp An Hạ nhập hàng. Xin chào, chào mừng. Thanh Tuyết, vậy những người nợ tiền hàng đều đến nhà tôi rồi. Sao bạn không trả nợ? Dì ơi, sao dì đến vào giờ này? Bạn đến một mình à? Tôi nghe nói bạn làm ăn lớn rồi. Chuyển hàng toàn thành phố, nghe nói đã điều chỉnh hàng chục ngàn hộp bánh quy nén. Một đơn hàng đã kiếm được hàng trăm ngàn. Đã kiếm được nhiều tiền như vậy rồi, tiền hàng đó sao không chịu trả lại? Dì không có khả năng, lúc đầu bị lừa. Tưởng cửa hàng này có thể kiếm tiền. Sau khi tiếp quản cửa hàng nhỏ này của bạn, không chỉ không kiếm tiền mà còn mất tiền. Bạn nói muốn quay về, tôi không lấy một xu cũng trả lại cho bạn rồi. Bây giờ bạn đã phát triển, sao còn muốn gì điền tiền vào bên trong? Chuyện rõ ràng lắm. Sao lại nói ra từ miệng Cát Xuân Ngọc? Giống như tất cả đều là của mình. Tôi đã làm gì? Làm cho cô ta nghĩ rằng cô ta dễ bị bắt nạt. Chẳng lẽ là lúc trước hắn muốn tiếp nhận cửa hàng này? Tôi không lấy tiền của cô ta. Hắn cứ tưởng mình là của Hồng Mềm. Tôi cũng không muốn bạn đưa tiền cho tôi nữa. Năm nay tôi làm công ăn lương rồi. Nhưng bạn không thể để tôi mất tiền nữa. Dì ơi, nếu những gì dì nói có lý do như vậy, thế thì ngày mai tôi mời bà ngoại. Gia đình chú. Dì ơi, gia đình bà, chúng ta cùng ngồi xuống ăn một bữa. Làm rõ chuyện này đi. Thương lượng một giải pháp được không? Được rồi, bạn đặt xong chỗ rồi nói cho tôi biết nhé. Ngày hôm sau, Thanh Tuyết đặt một chiếc hộp ở khách sạn, chuẩn bị giải quyết triệt để chuyện của dì cô ta. Xin vui lòng chọn việc hoặc là nói rõ ràng trước, để tôi không cảm thấy bất an. Bản thân cũng không phải là không thể lãng phí một cái bữa ăn của người. Dì xem đi. Nếu không bạn nói về tình hình trước cũng được. Trước đây em gái đi rồi. Tôi nghĩ siêu thị của họ vừa đóng cửa như vậy, đáng tiếc. Cho nên nói đi giúp xem cửa hàng. Ai biết được một năm không kiếm được một xu nào. Bồi thường quá, chuyện là tôi tự tìm lên. Tôi cũng không bảo Thanh Tuyết trả lương cho tôi nữa. Nhưng tiền tôi mất. Thanh Tuyết,
Bạn không gọi tôi. Dì nói xong rồi. Vậy bây giờ tôi sẽ bổ sung. Tôi đã thanh toán khi đưa cho dì tôi. Đồ trong siêu thị cũng đã đặt hàng đếm. Bên ngoài không nợ một xu tiền hàng. Tôi đã ký hợp đồng với dì tôi. Năm nay, dì kiếm được thua lỗ đều là chuyện của dì. Dì đã ký rồi. Siêu thị so với khi dì tôi tiếp quản thiếu hàng 20.000 tệ. Tôi không quan tâm, nhưng mấy ngày trước, đột nhiên có một số người mới chưa từng làm việc với tôi trước đây. Người bán xỉ đến đòi nợ. Họ nói cửa hàng nhỏ Thanh Tuyết đã qua 1 năm. Sang trọng từ họ, nợ tổng cộng hơn 120.000 hàng, không trả tiền, họ bảo tôi trả tiền. Vì vậy, họ đã tìm thấy dì của họ và nghe nói là ra tòa kiện dì. Dì có như vậy không? Thanh Tuyết vừa nói xong, mặt cô chú thay đổi rồi. Chuyện này họ không biết trước. Nếu biết sớm, tối nay họ sẽ không đến. Vẻ mặt ông bà ngoại cũng thay đổi. Họ đã nghe một chút, nhưng cũng chỉ nghe Cát Xuân nói qua, chưa từng nghe qua phiên bản của Thanh Tuyết. Tôi đã thanh toán bằng tín dụng, chưa đâu. Đó không phải là vì không kiếm được tiền sao? Nếu có thể trả lại, chắc tôi đã trả lại rồi. Hàng trăm ngàn mà bạn lấy, cho dù bán theo giá bán buôn, cũng không thể không trả được tiền của người ta. Trừ khi bạn ném tất cả vào hộp. Nhưng dì nhỏ của tôi sẽ không làm chuyện như vậy. Chẳng lẽ tôi không cần tiền lương sao? Tôi tính từ sáng đến tối. 10.000 một tháng cũng không nhiều đâu. Vậy gì? Không phải là bạn chưa thanh toán tiền của người ta. Tôi nghĩ tôi nên có 10.000 một tháng. Xin vui lòng ở đó canh giữ cửa hàng nhỏ mấy chục mét vuông đó. Tôi không chịu trả lương cho bạn. Vì vậy, bạn tự lấy từ nhà cung cấp, lấy 200.000 hàng. Đủ 1 năm tiền lương. Có phải vậy không? Vậy thì sao? Tối qua dì tôi nói muốn tôi trả lại số tiền này. Tôi cảm thấy không có lý do gì để tôi trả lại. Dì tôi rất ủy khuất. Vì vậy, tôi đã nghĩ về nó. Tối nay mời các trưởng lão đến. Nói rõ ràng trước mặt. Để mọi người khỏi cảm thấy tôi nợ gì. Tôi muốn hỏi ông bà và chú Di. Các bạn cũng nghĩ tôi nên giúp trả khoản nợ này. Bạn đã ký hợp đồng với Thanh Tuyết chưa? Đó là việc của bạn. Tại sao bạn không trả lại tiền để người ta tìm? Đó là vấn đề của bạn khi ra tòa. Không phải tôi không có tiền sao? Cháu trai của bạn bây giờ kiếm được 2 hoặc 3.000 một tháng. Cháu trai của bạn bây giờ không có phòng. Ngay cả vợ cũng không được. Tôi nghe nói Thanh Tuyết gần đây làm ăn lớn. Một đơn hàng sẽ kiếm được hàng trăm ngàn. Anh ta trả tiền này cũng được. Tôi không biết bạn nghe nó từ đâu. Hàng trăm nghìn tin đồn. Nhưng tôi chỉ kiếm được hàng chục triệu thôi. Đó cũng là tôi kiếm được. Không liên quan gì đến tiền. Tôi cũng không trồng cây chuối để trả nợ cho bạn. Tôi chỉ ăn cơm làm công. Một tháng cũng có 7-8 nghìn. Dì ơi! Hơn 10.000 một tháng. Bạn hỏi chú tôi xem ông ấy có nên đưa tiền cho bạn không? Làm thế nào để giúp về chỗ chúng tôi? Công việc của các bạn tự thương lượng giải quyết sao? Bạn! Một tòa án. Cha mẹ bạn đã chết, nhưng luật pháp, ông bà của bạn cũng phải chia tài sản thừa kế. Cha mẹ bạn bị tai nạn xe hơi, tòa án đã bồi thường gần 1 triệu. Ông bà bạn không có một xu nào. Tôi chỉ lấy hàng trăm ngàn thôi. Bạn vẫn lên là được rồi. Trong lòng mọi người biết là được rồi. Sao bạn không ngại đổi theo tôi đòi tiền? Muốn tôi nói hỏng, người tốt đã đợi tôi ở đây. Cha mẹ tôi bị tai nạn xe hơi. Chú tôi đã tham gia từ đầu đến cuối. Tài xế xe tải không có tiền bồi thường. Tất cả vào phòng giam rồi. Tòa án phán quyết 950.000, nhưng không cho tôi một xu nào. Chú tôi biết điều đó, phải không? Tôi biết. Để cứu cha mẹ tôi. Tiền tiết kiệm ở nhà hết rồi. Tôi đi khắp nơi vay tiền, ai cũng biết mà. 4 chúng ta đều biết. Vậy còn có di sản gì nữa, có thể chia cho không? Không phải bạn vẫn còn tòa nhà đó sao? Đó không phải là di sản sao? Cảm ơn dì. Năm đó ông bà ngoại phá rỡ chia phòng. Chú 3 căn, dì 2 căn. Ông bà ngoại để lại 1 căn tự phục vụ. Đến lượt mẹ tôi chỉ cho mảnh đất này. Cha tôi mượn tiền sửa nhà. Tổng cộng cũng hơn 100 căn hộ. Vẫn là ở làng trong thành phố của thị trấn nhỏ. Bây giờ tuổi nhà cũng hơn 20 năm rồi. Có thể bán được 300.000 không? Cho dù tòa án phán quyết. Ông bà 5 người thuộc về đệ nhất, 5 người thừa kế. Ông bà ngoại cũng nhiều nhất là 120.000. Quay đầu lại, ông bà ngoại sẽ chia cho nhà bạn. Nhà chú tôi
Một mình bạn có thể nhận được hơn 120.000 không? Ngoài ra, bạn có thể không biết, khi căn nhà được cấp phép, tôi đã được 1 tuổi. Cha tôi nói là để lại căn nhà dưới tên tôi, để sau này phải nộp thuế. Vậy là ngôi nhà này đứng tên tôi. Không tính là thừa kế, không liên quan gì đến gì, chỗ đó là do ông bà bạn tặng. Sao lại không sao? Nói cực kỳ tệ, ông bà có tiếng nói nhất. Sao bạn lại quyết định thế? Đồ của cha mẹ bạn để lại cho bạn thì để lại cho bạn. Chúng tôi không muốn. Còn về khoản tiền này, bạn nói chuyện với dì của bạn. Dì con cũng không dễ dàng gì, lão này quá thiên vị. Tất cả đều đến cái này rồi, thậm chí còn giúp dì nói chuyện. Ông bà ngoại đều nói không cần. Nhưng bạn nghĩ bạn nên chia hơn 120.000. Cái này là cái gì? Vậy thì tôi không có tiền. Họ kiện tôi cũng sẽ vào tù. Mẹ sẽ vào tù. Tôi dám giết người phóng hỏa. Bạn vội gì? Hôm nay em gái bạn gọi chúng tôi đến ăn cơm, chắc chắn cũng là muốn thương lượng giải quyết chuyện này sao? Ông bà ngoại nhiều năm như vậy, trong lòng tôi và mẹ tôi có sự ủy khuất. Bạn thích gì và chú chia nhà hơn? Nhà chúng tôi không có một căn, tôi không nói gì cả. Nhưng dì ơi, tôi sẽ trả thêm 120.000 nữa. Các người không nói gì hết. Con để tôi thương lượng với dì. Tôi không muốn. Nếu như dì phải như vậy, hẹn gặp bạn ở tòa. Làm thế nào thì làm thế nào. Tôi không mở siêu thị này nữa. Tôi sẽ để trống căn nhà này. Tôi ra ngoài làm việc. Xin vui lòng cho phép bạn xem như vậy có được không? Tiền 120.000 này tôi thực sự không thể trả được. Tôi vừa mua nhà cho anh họ bạn. Thanh toán trước, còn phải trả nợ thế chấp. Tiền này tôi trả một nửa, bạn trả một nửa. Hóa ra tiền lấy từ chỗ mình là mua nhà cho anh họ phế liệu rồi. Trái tim tôi cũng lạnh. Dù sao cũng không ai yêu thương tôi. Tôi có một thỏa thuận. Miễn là các bạn ký tên, tôi sẽ trả một nửa số tiền này. Chỉ cần trả lại cho tôi 60.000 này. Sau này, sự hỗ trợ của ông bà bạn, bệnh tật và tang lễ không liên quan gì đến bạn. 60.000 của bạn, đó là hỗ trợ sau này cho ông bà của bạn. Chi phí khám bệnh và tang lễ, sau này bạn và chúng tôi không có bất kỳ mối quan hệ tài chính nào. Kế thừa, quan hệ phân phối hỗ trợ. Cho dù thu hồi lại số tiền bồi thường đó, cũng không liên quan gì đến chúng tôi. Bạn sẽ từ bỏ tài sản với cả nhà chúng tôi. Quyên, bạn đang cố gắng hoàn toàn thoát khỏi quan hệ với chúng tôi. Chẳng lẽ sau này ông ngoại, nhà bà ngoại còn có tôi một phần, hoặc chú và dì, trong trường hợp có chuyện gì xảy ra, tài sản thừa kế của gia đình, còn chuẩn bị chia cho tôi một phần. Hoặc chú, dì tôi có thể giúp tôi bán hàng đó không? Tài xế xe nợ chúng tôi tiền để lấy lại. Làm sao có thể? Nếu có thể lấy lại, chú tôi đã tìm cách rồi. Cuối cùng dưới sự đưa đón của các Xuân Ngọc, ông bà và chú dì vẫn ký. Ông bà, sau này mỗi năm sang năm mới tôi sẽ đến thăm hai người. Cảm xúc của năm. Nếu không tôi sẽ đưa bạn về. Không hành động vào thời điểm quan trọng, giờ lại đến làm người tốt. Nhìn này cũng không cần đâu, để ta tiễn con. Giờ con không có xe. Dì của con muốn tặng thì để cô ta tặng. Lái xe đến đây. Không còn làm phiền gì nữa. Mua chiếc xe này không được mấy trăm ngàn đâu. Thanh Tuyết, bạn có tiền mua xe rồi. Con tranh cãi với dì về số tiền nhỏ đó. Dì ơi, nếu dì nói vậy, vậy thì tôi sẽ không chịu số tiền đó nữa. Tôi vẫn là câu nói đó, tôi chỉ kiếm được 10 triệu thôi. Đó cũng là tiền của tôi. Nhà mới của bạn thanh toán trước là dùng tên cửa hàng nhỏ của tôi để nợ tiền hàng. Bạn cũng không chia cho tôi một nửa phải không? Đi, người ta cũng không có ý định giúp bạn. Bạn còn nói cái này làm gì? Được rồi, bạn lái chậm lại. Về nhà cho tôi một tin nhắn, không xa lắm đâu. Con ổn. Xin chào, chào mừng. Bạn đến rồi, đồ đạc đã sẵn sàng cho bạn rồi. Thật sự nhanh như vậy, thời đại này mạnh đến mức nào? Chỉ trong một ngày đã có đến 10.000 người. Quần áo cotton và mũ mặc, bạn nhanh chóng lấy đi. Tiếp theo còn có nồi bát. Ngoài ra còn có giày cotton và bánh quy nén. Bạn còn phải thêm 2-3 chuyến nữa mới có thể lấy xong. An Hạ lúc này mới nhanh tay chân bận rộn. May mà Thanh Tuyết bên này có chức năng sắp xếp tự động của hệ thống, trợ giúp tải xe. Bên kia An Hạ có rất nhiều tướng sĩ có thể dỡ hàng, hiệu suất rất cao. Rất nhanh sẽ lấy hết quần áo cotton và mũ cotton đi. Thanh Tuyết lại đến nhà kho 3 lần nữa để nhận hàng. Thật vất vả mới giao hết đồ cho An Hạ.
Mệt rồi, nếu không tôi mời bạn ăn cơm đi. Ở đây còn có thể ăn cơm. Có gì khó vậy? Chờ ở đây một lát. Thanh Tuyết trực tiếp làm nóng 4 hộp cơm tự làm nóng. Cơm thịt vụn hương cá, cơm chiên măng bò, cơm nồi, vẫn là cơm thịt ướp. Tuyết đoán được An Hạ có khẩu vị lớn. Trực tiếp làm 4 phần, bạn thử xem. Cái gì đây? Món này ngon quá. Xin chào, chào mừng. Hàng năm hôm nay bạn trông như thế nào? Tôi là Kiêu Kiêu, từ chạy đi ra triều đình Kim Trác đến. Tôi không thể để anh ta biết tôi tồn tại. Cho nên như thế này. Chiếc kẹp tóc vàng do hoàng đế gửi đến. Kim Thiên đến thành. Đúng như lời người kế nhiệm nói. Triều đình bảo người kế nhiệm sáng mai về kinh thành. Anh trai anh ta dẫn quân Hạ ra đồn trú ở thành. Sợ quân đội An Hạ sẽ gặp nguy hiểm trong tương lai. Tôi không ở bên cạnh. Muốn hỏi cô gái, nhưng có gì có thể giúp được An Hạ không? Có thể mua, bạn chờ đợi. Tôi đi ra ngoài. Bạn quay lại vào buổi tối nhé, nếu có tôi qua đêm lấy cho bạn. Bạn quay lại sau 1 giờ nữa. Vậy thì có những cô gái già. 1 giờ sau, Thanh Tuyết gọi một số cầu thang cứu hỏa và vài sợi dây, tất cả đều có thể được sử dụng làm kỹ thuật. Hạ gia quân tôi nợ bạn một ân huệ lớn. Sau này, bất cứ khi nào bạn cần, tôi sẽ cố hết sức. Tướng quân Hạ không cần khách khí. Chúng ta là lợi ích chung. Thời gian gấp. An Hạ lấy đồ rồi bỏ đi. An Hạ rất biết ơn khi nói với Thanh Tuyết. Bởi vì cùng hắn trở về còn có sứ giả của triều đình, hắn không dám tùy tiện biến mất. Cho nên ngày mai sau khi đội ngũ của sứ giả xuất phát, anh ấy cần khoảng 10 ngày để đến siêu thị thời gian một lần nữa. Có nghĩa là hiểu. Đồng thời nói với An Hạ nhu cầu của mình. Các loại sứ, ngọc, vân vân. An Hạ liên tục gật đầu, nói rằng anh ta sẽ tìm cách lấy cho cô ta một lô, bảo cô ta mở cửa sáng mai. Tuyết cô nương, Hạ mỗ đã đến đây trước rồi. Sáng mai sẽ gửi đồ ngọc và đồ sứ đến đây. Sáng hôm sau, An Hạ kéo một xe bình hoa và ngọc bích. Xem Thanh Tuyết. Nhiều như vậy đâu ra? Tôi đã chọn nó ra từ chiến lợi phẩm này. Những mẫu này là tốt nhất và không có bất kỳ khiếm khuyết nào. Vì vậy, tôi đã mang nó. Cảm ơn. Nếu thứ này không cho bạn, ngày mai sẽ mang hết đến kinh thành. Xong, An Hạ bỏ đồ xuống rồi nói lời tạm biệt với Thanh Tuyết. Hệ thống. Máy chủ, tôi ở đây, giúp tôi tiết kiệm những kho báu này. Ok. Ngày hôm sau, Thanh Tuyết lại mang theo vàng bạc định cư ở chợ đồ cổ. Tìm ông chủ để đổi tiền. Thanh Tuyết, tại sao bạn lại ở đây? Sao bạn lại ở đây? Tôi đến tìm ông chủ. Bạn tìm chú tôi có việc gì không? Sau đó là Thanh Tuyết. Ở bên này, chuyện giao dịch đã nói rõ cho Đại Hằng Hy. Liên tục dặn dò Đại Hằng Hy, đừng nói với người khác. Học những thứ này của bạn, nếu không có công ty chính thức. Nhưng thứ này của bạn phải đi ra. Nếu bán thì rất khó. Học trưởng, vậy bạn có cách nào đi không? Tôi sẽ đưa bạn đi tìm một người. Chúng ta đi đâu vậy? Bạn tốt của tôi. Anh ấy có thể giúp chúng ta giải quyết những vấn đề này. Tôi đưa bạn đi làm quen một chút. Vậy, không ngờ anh bạn này lại đẹp trai như vậy. Sau đó Đại Hằng Hy thương lượng với Hà Tư Thông. 3 người cùng nhau thành lập một công ty. Thanh Tuyết ơi, tôi nghe nói nơi này sắp bị phá hủy. Bạn có thể kiếm được mấy chục nghìn, cắt đứt quan hệ với bên kia không? Sau khi ký kết với nhau không liên quan, thỏa thuận phân chia tài sản là tốt nhất. Để không đến lúc đó họ lại đến gây chuyện gì. Bạn biết chuyện này là được rồi. Nhưng đừng gửi ra ngoài. Được rồi, chú Diệp, con sẽ không nói với ai đâu. Diệp Bân nói xong Thanh Tuyết liền trở về. Nếu phá rỡ là siêu thị trống thì sao? Siêu thị thời gian có thể chuyển đi được không? Nếu siêu thị không thể di chuyển, bản thân kiên quyết không đồng ý phá rỡ, sẽ bị cưỡng chế tháo rỡ. Không tháo rỡ là nhà đinh. Người khác có nghĩ mình ngu không? So với tiền phá rỡ, tự hành động hàng trăm triệu, một đơn hàng kinh doanh quá thơm. Kẻ ngốc đều biết nên chọn lựa như thế nào. Xin chào, chào mừng. Thanh Tuyết,
tôi tìm được bạn rồi. Giám đốc. Thanh Tuyết ơi, sao bạn đột nhiên từ chức vậy? Có phải tôi có ý kiến gì về Luca không? Hay là giữa chúng ta có hiểu lầm gì? Giám đốc Lưu, lần này bạn đến đây là để gửi hoa hồng cho tôi sao? Thanh Tuyết, hoa hồng này cũng không phải do tôi quyết định. Nhưng lúc đầu không phải bạn nói đơn hàng này là bạn làm ra. Hãy để ông chủ tính tiền hoa hồng cho bạn. Thanh Tuyết, lúc đó tôi nghĩ như vậy. Bạn biết đấy, nó lớn hơn danh sách. Nếu nó ở trên đầu bạn, tiền hoa hồng chỉ có 2 điểm. Tính ra cũng là 100.000. Nếu tính trên đầu thì có 3 điểm. Vậy là 150.000 rồi. Ông chủ cũng có thể nhìn tôi một cái. Có lẽ tôi có thể đề cập đến một tập nữa. Đến lúc đó không phải bạn có thể mượn chỗ của tôi sao? Sau đó tôi lại nghĩ đến việc đợi tiền đến tay, cho bạn thêm một bất ngờ nữa. Ai mà biết đã từ chức. Ôi, trong lòng tôi hối hận không được. Nếu tôi đã nói rõ với bạn, sẽ không có sự hiểu lầm này đâu. Đạo diễn Lưu, lời này của bạn rất hay. Vậy hôm nay bạn làm gì ở đây? Nếu muốn xin lỗi, tôi nhận được rồi. Nhưng trước khi tiền được thanh toán, tôi không chấp nhận lời xin lỗi của bạn. Nếu tiền được thanh toán, tôi sẽ mời bạn ăn tối. Chuyện trước đây là tôi hẹp hòi. Tôi xin lỗi. Ôi, cô bé tức giận quá. Có thể hiểu, có thể hiểu. Lưu dường như cuối cùng cũng bình tĩnh được. Lúc này mới mở miệng. Thanh Tuyết, mặc dù ở công ty, bạn là cấp dưới của tôi, nhưng chỉ nhỏ hơn tôi 6 tuổi. Công bằng mà nói, tôi xem bạn như em gái tôi. Trước đây tôi đã đàn áp bạn. Sau khi bạn nghỉ việc, tôi mới phản ứng lại. Là vì tôi sợ tôi quan tâm bạn quá nhiều. Sau khi bạn đi, tôi luôn nghĩ về bạn, mơ thấy bạn. Tôi mới biết, thì ra trong lòng tôi đã sớm có bạn rồi. Lần này tôi đến là cố ý nghỉ phép đến đây. Nói là đến thăm chú tôi ở Vạn Huyện. Thực ra tôi muốn đến tìm bạn. Tôi muốn nói với bạn, tôi thích bạn. Tôi muốn ở bên bạn. Chính mình. Tất cả. Chờ mình nghỉ việc, lại đến tận nơi này để tỏ tình. Người mới. Bạn nói xong chưa? Tôi xong rồi. Thanh Tuyết, bạn có thể chấp nhận tôi không? Tôi rất muốn cưới bạn. Để bạn làm cô dâu của tôi. Tôi thực sự nghĩ về nó. Nếu bạn nói xong, đến lượt tôi nói. Trước hết, tôi rất ghét bạn. Cho dù bạn có đưa tiền cho tôi hay không, tôi sẽ không chấp nhận lời tỏ tình của bạn. Dù bây giờ hay sau này, tôi không muốn liên quan gì đến bạn. Nếu bạn đến mua đồ, vui lòng mua xong đồ rồi rời đi. Nếu bạn ở đây để quấy rầy, tôi yêu cầu bạn rời đi ngay lập tức. Xin bạn đừng làm thế. Tôi cái gì? Tôi sẽ quay lại với bạn. Tôi sẽ không bỏ cuộc. Tại sao anh ta từ gây khó khăn, giám đốc chiếm đoạt hoa hồng của chính mình, đột nhiên biến thành kẻ theo đuổi mình? Không bình thường. Chỉ có tiền. Tại sao lại xa xôi, chạy từ Hải Thành đến đây để bày tỏ với chính mình? Chẳng lẽ hắn biết chuyện mình mỗi ngày kiếm được 100 triệu? Tình yêu, điều này là không thể. Cho nên chắc là nguyên nhân khác. Tại sao bạn đến đây vào giờ này? Đây là đến Kinh Thành rồi sao? Còn chưa đến ngày hôm sau có thể đến Kinh Thành. Hôm nay vào một tiểu bang, tỉnh trưởng địa phương tiếp đãi, họ đều xây rượu. Tôi cũng giả vờ xây rồi quay về sân. Vậy bạn ngồi một lát đi, tôi sẽ đi lấy cho bạn một chai trà mật ong. Uống đi, uống đi. Cảm ơn. Bạn vẫn chưa ăn cơm mà. Ăn rồi, đây là chưa ăn xong, tôi vẫn chưa ăn no. Vậy cái gì? Đây là những gì tôi còn lại. Nếu không làm cho bạn một phần cơm tự xôi. Cái này tôi chưa ăn. Có phải là một con bọ không? Đây là hải sản. Lớn hơn dưới sông, cắt đôi. Sao hương với tỏi và nhào lên để hấp. Nó như thế này. Ngon không? Vậy bạn thử xem. Cái này là cái gì? Cái này cũng quá tốt. Ăn no chưa? Nếu không làm nóng cho bạn thêm một hộp cơm tự làm nóng. Không, tôi chỉ muốn đến xem thôi. Mấy ngày nay các bạn trên đường có thuận lợi không?
Mê mơ, hôm nay con hổ đó lại nhét người vào phòng tôi. Là một tỷ nữ trong nhà họ bảo tôi ném ra ngoài. Họ cũng tặng một cái. Bạn không thích à? Bạn không hiểu. Những việc làm của các quan chức này trong lòng tôi rất rõ ràng. Nếu anh ấy thực sự lạc quan, tôi sẽ không nhét một cô gái trốn tránh vào đây, sẽ chỉ đặt phụ nữ của họ. Thậm chí kẻ thù nữ nhét đến tự xem xét tấn công. Hắn đây là sợ đặt nhầm bị liên lụy, lại sợ bỏ lỡ người ủng hộ có thể có sau này. Chỉ tặng một dung mạo đẹp trai, người hầu gái như vậy anh ta tiến lùi đều thuận tiện. Đầu tư cũng không lớn. Họ nghĩ tôi là gì? Người ta trả lời thế nào đây? Bạn là bởi vì người ta không coi trọng bạn. Trong lòng tức giận mới đến chỗ tôi. Chuyện này có gì tức giận vậy? Cha tôi và tôi biết chuyện này sẽ xảy ra. Tôi chỉ muốn ghé thăm. Sau này tôi cũng có bàn ghế. Nếu bạn đến chỗ tôi, bạn được chào đón bất cứ lúc nào. Bạn muốn ăn gì thì tôi cũng sẽ chuẩn bị cho bạn. Cảm ơn Tiết cô nương. Ngày mai tôi còn muốn ăn món này nữa. Tối mai tôi lại quyết định. Đến lúc đó bạn đến ăn. Ngoài cái này còn có hải sản khác. Tôi cũng mua cho bạn một ít tốt. Vậy tôi sẽ quay lại trước khi họ nghi ngờ. Dì ơi, dì đến sớm như vậy có việc gì không? Thanh Tuyết, chẳng lẽ đã ký thỏa thuận gì vậy? Bạn thật sự không nhận tôi làm việc này sao? Trong một thỏa thuận cũng chỉ là chúng ta lẫn nhau, không có thừa kế kinh tế, quyền của, cũng không nói chết già không qua lại với nhau phải không? Hôm nay tôi đến đây là do một đồng nghiệp ủy thác, để giới thiệu cho bạn một đối tượng. Ông là phó chủ tịch của công ty. Ông ấy có một đứa cháu trai đã gặp bạn, rất thích bạn. Đứa trẻ này có thu nhập tốt, cũng cao. Dì ơi, gần đây con không muốn nói chuyện với ai cả. Bạn vội vàng từ chối ý tôi. Bạn cho dì chút mặt mũi. Cùng nhau ăn một bữa. Sau khi ăn cơm xong, bạn và anh ta không thể đi được sao? Tất nhiên là tôn trọng ý kiến của bạn. Nhưng nếu bạn nói anh ấy thích tôi, rõ ràng là đã gặp tôi. Hắn là ai? Ôi, tôi quên hỏi tên họ rồi. Mặc kệ đối phương muốn tối nay cùng nhau ăn cơm. Nếu không khi ăn cơm bạn xem có biết nhau không? Vậy tôi sẽ về trước. Nhớ đến nhé. Thanh Tuyết, đến đây ngồi đi. Thanh Tuyết, bạn đến rồi. Hóa ra là... Thảo nào anh ta đến tìm dì của mình. Rõ ràng dì của anh ta là phó chủ tịch của công ty dì tôi. Lưu bảo dì của anh ta tìm cách kéo. Dì của anh ấy đã tìm thấy dì của mình. Thị trấn nhỏ chính là điểm này không tốt. Giữa nhau chỉ cần đi vòng quanh 2 khúc qua, không phải bạn bè, đồng nghiệp hay người thân. Thanh Tuyết, bạn cho chút mặt mũi. Ăn hết bữa này đi. Cái gì? Tôi sợ rồi. Không phải bạn chỉ ăn một bữa thôi sao? Ăn thì ăn ngon. Dì ơi, ngồi ở đâu? Thanh Tuyết, để tôi giới thiệu cho bạn. Đây là phó giám đốc Lưu của công ty chúng tôi. Đây là ông phó tổng giám đốc Lưu, hậu trưởng phòng kế hoạch. Đây là con trai của phó tổng giám đốc Lưu, vừa đi du học về. Đây là cháu trai của phó tổng giám đốc Lưu, tên là Lưu Duy Dân. Chào giám đốc Lưu. Hóa ra là gì? Tổng giám đốc Lưu và phó tổng giám đốc Lưu không nói với bạn sao? Tôi vốn là cấp dưới của tổng giám đốc Lưu. Bạn cũng vậy. Khi cô gái nhỏ ở dưới tay bạn, bạn không biết, người ta đều từ trước về rồi. Kỳ nghỉ của bạn. Này, gì? Lúc đó không phải tôi không hiểu được trái tim mình sao? Cô gái nhỏ trông rất đẹp. Trên người không có bất kỳ đồ trang sức nào. Không trang điểm. Một chiếc váy chất liệu cotton và vải lanh. Nhìn thế nào cũng không quá 300 đồng. Nếu không phải ngôi làng đó sẽ bị phá hủy. Cô bé có cả một ngôi nhà. Lại là con gái duy nhất có cha mẹ mất. Thật không thể nhìn thấy ngôi làng trong thành phố này. Cô gái, xin hãy viết lời thề. Gia đình tôi rất thích bạn. Vì bạn cố tình đuổi theo may mắn đến rồi. Tôi biết thu nhập của anh ta. Một năm cũng có 200.000.
Bạn xem nếu không bạn đã đồng ý với gia đình chúng tôi vì người dân. Dì Lưu phải không? Tôi và giám đốc Lưu là đồng nghiệp. Nếu anh ấy muốn đuổi theo tôi, chỉ cần tìm tôi một cách riêng tư, cố tình làm ra sự phô trương lớn như vậy, làm phiền người lớn tuổi hai bên là không cần thiết. Đó không phải là bạn không đồng ý sao? Chúng tôi để thể hiện sự coi trọng. Lúc này mới đặc biệt mời dì của bạn giúp mai mối. Nó là cháu trai lớn của tôi, cũng là người có nhiều hứa hẹn nhất, nhiều tiền đồ nhất. Cháu trai tôi khoe khoang muốn lên trời, hoàn toàn là tự cường tự kỷ luật, yêu bản thân, chăm sóc gia đình và say mê tuổi trẻ tốt trong thời đại. Nếu không phải trước khi gặp Lưu Duy Dân, thật sự sẽ bị lừa. Nói như vậy, giám đốc Lưu hẳn là cũng không tệ. Đó là chắc chắn. Tổng giám đốc Lưu, tôi có thể nói thật không? Thanh Tuyết có chuyện gì chúng ta nói chuyện riêng. Được không? Tôi không có ý kiến. Nhưng dì bạn rất quan tâm đến bạn. Cô ấy chủ động giúp bạn kết nối như vậy. Tôi chỉ nghĩ có nên nói rõ ngay bây giờ không? Hôm nay bạn và chú vì chuyện của tôi giúp như thế này, tôi rất biết ơn. Bây giờ Thanh Tuyết cũng nhìn thấy sự chân thành của tôi rồi, cũng thấy bạn coi trọng tôi rồi. Còn gì nữa, tôi sẽ nói chuyện riêng với Thanh Tuyết. Nếu con bạn sớm như vậy, con cần tôi và chú của bạn lo lắng không? Thanh Tuyết, bạn ở đâu? Bạn đang hẹn hò à? Chờ đã, tôi sẽ đến ngay. Ngay lập tức. Chính mình là đến ăn cơm hẹn hò. Làm sao Đại Hằng Hy biết được? Có bị ép hẹn hò không? Đừng sợ, anh trai, tôi sẽ đến cứu bạn, bạn chờ đã. Thật đấy, những người này đã cài đặt ghi VC trên chính họ. Hay là bố trí thám tử theo dõi mình 24 giờ? Làm sao họ biết được? Chị ơi, chị thực sự ở đây. Tôi đang tìm bạn. Sao bạn không trả lời tin nhắn của tôi? Đi với tôi. Sao bạn lại ở đây? Tôi và Đại Hằng Hy đang tìm bạn. Sao bạn biết ở đây? Mái tóc vàng trên bàn của bạn. Trước đây tôi gặp bạn ở cổng. Đó là khi chúng ta gặp nhau lần đầu. Bạn có nhớ không? Thì ra là vậy. Cậu ấy là bạn bạn. Thằng nhóc này ở nước ngoài là đi cùng tôi. Muốn làm bạn tôi, anh ta không đủ tư cách. Cho nên là anh ta gửi tin nhắn cho bạn nói. Tôi còn nói với ông chủ, cũng đang trên đường đến. Bạn vẫn chưa ăn no phải không? Lát nữa anh trai mời bạn ăn một chút. Bạn và Lão Đại. Tôi mời các bạn tình cảm tốt đẹp. Bạn nói đi đâu ăn? Bạn dẫn đường đi hay là quán rượu lần trước? Có chuyện gì vậy? Thuốc cầm máu kia còn không? Cho tôi một chút, nhà tôi không có. Bây giờ tôi đi mua cho bạn. Bạn phải giữ lấy. Cố lên nào. Tôi cũng vậy, tôi muốn thuốc cầm máu. Thuốc trắng Vân Nam và vết thương khâu miễn phí đó. Ngoài ra còn có thuốc chống viêm. Trên người có vết thương, nên uống thuốc chống viêm gì để không bị sốt. Ai bị thương? Có thể nói không? Muốn nói xử lý vết thương bản thân cũng không tốt. Muốn kỹ thuật viên tốt hơn chính mình. Những điều đáng sợ, một khi để biết chuyện này, khả năng giữ bí mật giảm đi rất nhiều. Tôi có một người bạn có xung đột với người khác. Bị người ta cắt cánh tay bằng chai bia. Hắn không muốn đi bệnh viện. Để tôi gửi cho anh ta. Tình huống này vẫn là đến bệnh viện an toàn hơn một chút. Được rồi, chú đưa thuốc cho tôi trước. Tôi sẽ khuyên anh ấy đến bệnh viện. Làm việc cả đêm, Thanh Tuyết cuối cùng đã thay xong cho An Hạ rồi. Cuối cùng cũng nhặt được một cái mạng. Cha, đi đi. Mẹ đừng đi. Sao cha mẹ khác nhau? Một người để đi, một người không cho đi. Cuối cùng khi trời sáng, cơn sốt của anh ấy đã giảm xuống. Thanh Tuyết cũng mệt mỏi, lăn trên giường của mình ngủ ngon. Khỏe hơn chưa? Cô Tuyết, quần áo trên người tôi bị cắt hỏng bằng kéo. Vứt đi. Không phải tôi, còn ai nữa?
Tôi không thể ra ngoài tìm bác sĩ trả tiền cho bạn được. Đến lúc đó tôi sẽ giải thích lai lịch của bạn như thế nào. Tôi không có ý trách bạn. Vậy ý bạn là sao? Cô gái của tôi có ơn cứu mạng tôi. Tôi đây xin nguyện lấy thân hứa hẹn. Này, đừng chạm vào nhé. Tôi chỉ cứu bạn thôi. Tôi không có ý gì. Đừng nghĩ lung tung. Một con chó bên đường. Tôi thấy nó bị thương như vậy cũng sẽ cứu được. Cái gì thế này? Không phải chỉ là nhìn thân thể của bạn sao? Chúng tôi không thấy chuyện này nghiêm trọng như vậy ở đây. Nếu là để cứu mạng, xem cũng không sao. Mọi người sẽ không ghi nhớ. Tặng nhiều nhất một món quà để bày tỏ lòng biết ơn là xong rồi. Gợi ý của tôi sắp thành sự thật rồi. Điều này nên hiểu rồi phải không? Đưa tiền là được. Cho đồ cũng được. Bạn đã cứu bao nhiêu người? Nhìn thấy thân thể của mấy người đàn ông. Đại ca này mạch não gì vậy? Xin hãy nghe câu cuối cùng. Đương nhiên chỉ cứu được một người của bạn. Đất nước tôi an toàn. Loại chuyện này cả đời cũng không gặp được 2 lần. Nếu điều này xảy ra, sẽ có quan chức đến trước. Vài phút nữa sẽ đến nơi. Bạn có quần áo nam ở đây không? Có bạn, lát nữa tôi sẽ đi lấy cho bạn. Thay quần áo và xuống ăn tối. Tôi đã đặt hàng giao hàng cho bạn. Bạn ăn no chưa? Đủ rồi, vết thương này của bạn ít nhất còn phải dưỡng một thời gian nữa. Không phải bạn nói sao? Sao lại bị thương như thế này? Chắc là do người của hoàng tử thứ 2 làm. Sao bạn biết? Bệ hạ sẽ không muốn tôi chết. Dù sao tôi chết rồi, bệ hạ sẽ lo lắng cha tôi tạo phản. Tôi hữu ích với anh ta hơn là chết. Thái tử cũng vậy, dù sao thiên hạ này cuối cùng cũng phải truyền cho hắn. Lộn xộn không tốt cho anh ta. 3 hoàng tử. Thái tử 4, 5, 6, 7 tuổi còn nhỏ. Chỉ có hoàng tử thứ 2 có lẽ là hy vọng nhất. Cha tôi nổi loạn. Là tướng quân. Nếu là cha tôi phản, bệ hạ nhất định sẽ bổ sung. Lúc đó hắn sẽ có cơ hội. Vậy bạn sẽ làm gì? Tôi phải quay lại. Bây giờ, lát nữa. Nhưng bây giờ bạn vẫn còn bị thương. Không có gì. Tôi nghĩ bệ hạ sẽ bảo vệ tôi. Đúng rồi, bệ hạ đã thưởng cho tôi một đôi ngọc như ý, còn có vàng 500 lạng. 2 ngày nữa tôi đều mang đến cho bạn. Cho bạn. Hóa ra trước đây anh ấy đã nghe rõ rồi. Được. Hoàng đế bệ hạ đã nói rồi. Nếu gặp được cô gái mình thích, đôi ngọc như ý này có thể dùng để thuê. Lấy ngọc như ý của tôi, bạn là người của tôi. Không thể đi xem thân thể người đàn ông khác nữa. Tiếng này bệ hạ nhất định sẽ phải thêm nhân thủ nhìn tôi. Tôi có thể không quay lại trong nhiều ngày. Không sao đâu, dù sao thì tôi cũng ở đây. Cửa này mở bất cứ lúc nào. Hãy đến trực tiếp khi bạn có thể. Vậy tôi sẽ về trước. Cửa hàng 2 bên đường, nhìn người đàn ông đứng dưới nắng nóng. Tất cả đều cảm thấy kỳ lạ, hắn không sợ nóng sao? Kết quả giây tiếp theo, người đàn ông ngất xỉu tại chỗ, máu từ từ chảy vào. Nhanh chóng làm ướt quần áo. Nhanh nào. Lại chết rồi. Vết thương đã đóng vảy mở ra. Trong khi máu chảy, không dễ để chữa lành lại. Thái y trong cung đến rồi. Người hầu của hoàng đế, Hồ Gia Anh đã đến. Ngay cả thái tử cũng tới rồi. Sau khi các vị thần đã xem, nhất trí xác định An Hạ bị thương nặng, cần yên tâm tịnh dưỡng. Hoàng đế bệ hạ tiện thế sắp xếp vào 16 cô gái xinh đẹp thân hình mềm mại phục vụ tướng An Hạ. Ai ngờ cửa lại gặp phải người phụ nữ trẻ với vẻ mặt sát nhân. Nếu ai dám vào nhà anh An Hạ của tôi sẽ giết cô ta. Chúng tôi là bệ hạ cử ra để phục vụ An Hạ tướng quân. Sao bạn không cho chúng tôi vào? Tôi Lưu sư nương nói không cho vào là không cho vào. Mấy người phụ nữ yêu quái đánh tôi. Không biết các bạn đang nghĩ gì nữa. Vẫn chưa nhúc nhích được đâu. Các người muốn gì? Lợi dụng hắn. Không đời nào muốn phục vụ hắn. Nhìn thấy căn bếp nhỏ bên cạnh không? Nấu ăn đi, anh An Hạ thích ăn đồ ăn ngon nhất. Lượng cơm cũng lớn. Các bạn làm xong đưa tới cũng là phục vụ hắn. An Hạ ca ăn no mới có thể tốt. Nhanh nào. Các cô gái, nhìn tôi này, để tôi xem. Cái đầu tiên, không biết bị ai đẩy phía sau.
Theo 50 giây là đánh rồi. Giết người. Hôm nay tôi ở đây canh gác, xem ai dám đi vào. Vết thương này lạ thật, nhìn sâu như vậy mà không có mủ. Làm sạch vết thương xong, từ trong lòng lấy ra một gói bột thuốc, đổ một chút lên vết thương của An Hạ, lại lấy ra một cái lụa, dán vào vết thương. Trong quân đội, bác sĩ Ngưu xử lý như vậy. Bảo bạn mang về những thứ này. Thật tốt như vậy. Đó là tự nhiên. Lão đại, bạn không biết, điều này đã cứu sống bao nhiêu anh em của chúng ta. Tất cả đều là An Hạ tướng quân mua từ một cửa hàng bí ẩn. Trước khi quay lại, Nguyên soái đích thân dặn dò họ bảo vệ An Hạ tướng quân. Về cửa hàng bí ẩn và những thứ bên trong, một chữ cũng không được để người ngoài tiết lộ. Cho nên bọn họ chỉ dám đem Ngưu đại phu về, phải giao cho cha của bác sĩ Ngưu, lão Ngưu đại phu, Ngưu Căn Sinh. Ngưu Căn Sinh là một người chân thành, trung thành với cha con Nguyên soái. Tin được. An Hạ tỉnh dậy thì trời đã tối. Một ngọn đèn dầu như hạt đậu chiếu sáng căn phòng tối tăm. Và giường, ông già tóc bạc đang nằm ngủ. An Hạ đưa tay qua đẩy. Ông Ngưu, tôi không sao, thằng khốn. Làm ông sợ chết khiếp. Ba người họ nói đùa vài câu. Đại Hằng Hy chủ động nói về chủ đề bữa tối hôm nay. Trước hôn nhân, lần đấu giá này, tất cả đều là những nhà sưu tập nổi tiếng trong nước, cho tiền cũng cho thoải mái. Bây giờ tất cả tiền đã có sẵn, tự nhiên là phải chia ra. Cuộc đấu giá này đã bán được tổng cộng hơn 30 bộ sưu tập. Tổng số tiền đấu giá là 28,51 triệu nhân dân tệ, thu nhập từ tiền mặt 7.127.500. Các mặt hàng đấu giá ra khỏi thị trường. Được rồi, tôi đã sa thải Tiểu Mỹ rồi. Lần này anh ta không tiết lộ gì cả. Tôi không nghĩ anh ấy phù hợp. Anh ấy luôn đến nhà mẹ tôi để báo cáo nhỏ. Không sao, lần sau trước khi chắc chắn mở cuộc đấu giá lại tuyển người. Thật sự không được, thuê ngoài nhiều cho công ty cũng được. Nội dung điều chỉnh còn nghe lời. Sao lúc nào cũng nói những lời như vậy? Này, cuống đi. An Hạ trở về kinh thành. Bạn có thể làm kinh doanh gì với chính mình? Giờ tôi giàu rồi. Nhiều tiền thế, 3-2 cái cũng không hết. Nếu dùng làm vốn thì có thể kiếm được bao nhiêu tiền vàng? Xin chào, chào mừng. Bạn đến rồi, bạn ở thủ đô những thứ này có bán được không? Nếu tôi lấy cho bạn, bạn có thể bán được không? Ngọc trai không bao giờ rẻ, ngay cả bột ngọc trai cũng bán rất tốt. Nếu bạn có thể lấy nó, tôi có thể giúp bạn bán. Cùng nhau phát tài, cùng nhau phát tài. An Hạ bị hắn làm cho cười. Lúc này mới nhớ ra cái gì. Đấy 2 hộp cho Thành Tuyết. Cái này tặng bạn. Thành Tuyết mở hộp. Bên trong đó là 50 loại móng cừu rất đẹp. Thứ này bất kể về hình dạng hay mức độ tinh tế, tất cả đều tinh tế hơn nhiều so với kim định đã từng thấy trước đây. Tại sao thứ này không giống với kim định trước đây? Đây là lâm nhà Kim Hoàng đế bệ hạ tặng cho tôi. Rất quý giá nhưng không thể dùng được. Vàng không dùng được. Một vài ý nghĩa. Có phải là giả không? An Hạ giải thích. Hóa ra các đời hoàng đế làm khăn giấy thường được sử dụng trong các nghi lễ hoàng gia, thỉnh thoảng cũng dùng để thưởng cho các cận thần. Thần tử được thưởng nhận phần thưởng khăn giấy. Vui buồn. Người giàu vui mừng vì phần thưởng của hoàng đế có giá trị. Thân tử tội nghiệp lại buồn. Khăn giấy này không dám dùng. Nói cách khác, nếu hoàng đế thật sự muốn tặng vàng cho thần dân, sẽ tặng bánh vàng và tiền vàng thông thường. Nếu phần thưởng là khăn giấy, có nghĩa là thiếu. Không dùng được. Cầm trên tay có gì khác với khoai tây nóng. Nói cách khác, hoàng đế tặng 100 lượng vàng, vẫn là khăn giấy quý giá nhất. Đối với bạn, nó tương đương với việc không có phần thưởng này. Đưa nó cho tôi. Nếu ngày nào đó hoàng đế, tôi muốn bạn cho anh ta xem thứ này. Cho anh ta xem cái gì?
Đừng lo, Sơn Nhân có cách riêng. Vậy đôi ngọc như ý bạn đừng bán nữa. Đến Kim Định bạn bán tùy ý. Tôi sẽ về trước. Chờ đã, tôi mua cho bạn vài thứ. Tôi sẽ đi lấy cho bạn. Đây là thẻ phòng tôi mua cho bạn, vê và găng tay. Có thể không cần đo, chỉ cần mua cho mình một cái gì đó phù hợp như thế này. Tiếc cô nương thật sự dùng tâm tư rồi. Bạn mua tất cả những thứ này cho tôi. Những thứ này đều là tôi tặng cho bạn. Nếu bạn có thể sử dụng nó, cứ lấy đi. Bạn là khách của tôi. Nếu bạn chết, tổn thất này của tôi rất lớn. Thứ này tốt, nhưng để bạn ở đây trước. Chờ tôi bận qua 2 ngày này lại đến lấy. Bạn xem cái này áo ba lỗ và cái này găng tay đi. Còn có thể giúp tôi mua 50 bộ vải. An Hạ muốn trang bị cho 50 chị em của mình cái này. Trên thực tế, nếu thuận tiện, hắn muốn tặng cho cha mình và những người mù kia. Các tướng lĩnh trong quân đội đều được trang bị tốt. Không thành vấn đề, vậy tôi đi trước. Trong lòng dường như có một quyết tâm nào đó. An Hạ vô tình bỏ đi rồi. An Hạ bị thương nặng nhiều ngày, ngồi xe ngựa được 7 người hộ tống đến nhà thổ Hồng Tú Chiêu. Trong phòng tắm, không thể chờ đợi để vào tòa nhà Xuân Mãn nổi tiếng ở Bắc Kinh, đã đặt hàng mấy người trung thực phục vụ, còn mời mấy nhóm 20 công tử đi cùng. Ôi, tướng quân! Nhà bị trộm. Đã báo cáo rồi. Còn xin bạn nhanh chóng về đi. Cái gì gọi là bị trộm? Trong phủ có đồ không? Cửa nhà kho của bạn đã mở. Bên trong còn có phần thưởng của bệ hạ mấy ngày trước. Món quà đâu? Không còn nữa. Đó là một món quà. An Hạ sợ đến nỗi sắc mặt thay đổi, chạy ra ngoài. Tướng An Hạ đã được chúng tôi kiểm tra. Nhà kho đã bị lục soát. Kẻ trộm chắc là từ góc đông bắc của phủ Nguyên Soái. Đại thụ đi vào, lập danh sách, nói rõ ràng những gì đã mất, ghi nhớ, theo dõi. Quản gia tốt, bạn đi viết danh sách đi. Được rồi, thiếu tướng quân. Đại tướng, nghe người của ông báo án, nói trong nhà kho này của bạn ngoại trừ đồ của ngự tử, không có gì cả. Làm cho Triệu đại nhân cười. Cha tôi và tôi vốn là người bán thịt lợn, nghèo và trắng tay. Sau khi tòa Nguyên Soái phủ này được ban thưởng, mấy con hươu của tôi vừa được đưa vào xe rượu đỏ lâu rồi. Ngày thường ăn rau ăn gà còn phải trồng ở vườn sau. Ngoại trừ món quà, có gì đáng để bỏ vào kho không? Tôi không thể đem bộ đồ giết heo của cha tôi đặt vào nhà kho. Hạ quan tướng mạo muội. Hạ quan tạm biệt trước đi, có tin tức tôi sẽ thông báo cho bạn ngay lập tức. Vậy thì có việc cho đại nhân Triệu rồi. Quản gia, ông để 16 cô hầu gái đó ở trong nhà. Không được đi đâu cả. Nói là không biết tên trộm còn ở trong nhà không? Ở đâu? Bạn tìm kiếm mọi người trong giang hồ. Đừng bỏ qua bất kỳ góc nào. Một sáng sớm, người không cần phải lên tòa, mang theo 16 cô hầu gái xinh đẹp của riêng mình, vào cung điện rồi. Nhà Hạ Thanh, tôi nghe nói hôm qua nhà bạn bị trộm. Đây là đến xin tôi phá án cho bạn. Bẩm bệ hạ, của thật là như vậy. Bị trộm nhà. Bây giờ không rõ, người đẹp mà bệ hạ tặng cho tướng cuối cùng cũng không nuôi nổi nữa. Một thời gian trước, những thứ mà bệ hạ ban thưởng, ai biết nó đã bị đánh cắp bởi tên trộm nhỏ đó. Nếu không xin bệ hạ thưởng cho tôi thêm chút bạc, hỗ trợ gia đình. Nhờ đến mức này mà không trở về, thưa bệ hạ. Chỉ huy quân đội phòng vệ thu thập tranh vẽ sau phủ Nguyên Soái, nói là toàn bộ Nguyên Soái phủ chỉ có một vài sân có đồ nội thất. Hầu hết các sân đều trống rỗng, đóng cửa. Không có gì trong đó cả. Tôi không thể tin được. An Hạ đâu? Cũng là người có hiêu phượng. Một năm thế nào cũng có mấy ngàn lượng bạc. Làm sao có thể nghèo như vậy? Bẩm bệ hạ, An Hạ ăn rất giỏi. Người ta gọi là thùng cơm. Trong nhà chút bạc phượng lộc kia đều bị ăn hết rồi. Ban đầu tặng những thứ đó chỉ là để không dùng cho anh ta. Ai từng nghĩ hắn có thể nghèo đến mức này. Nhà kho trống rỗng, chuột đến đều phải chạy. Nếu hắn có thể bỏ được miếng da này, chấm cũng không tốt công khai từ chối. Vậy thì thưởng cho An Hạ Thanh gia đình 300 lạng bạc.
Cảm ơn bệ hạ. Sao lại là nhà án Hạ Thanh? Đây là ghét bỏ trẫm cho thiếu rồi. Bẩm bệ hạ, không phải là cảm thấy bệ hạ thiếu, nhưng cuối cùng sẽ ăn được. Chỉ sợ sau này mỗi tháng đều phải đến. Điều này thực sự không tốt. Dù sao thì cuối cùng cũng có thời gian ở kinh thành. Bệ hạ có thể cho phép công việc kinh doanh cuối cùng không? Nuôi sống gia đình. Di tích văn hóa Mãn Triều lại choáng váng. Nhà của các thần đều có một số tài sản, nhưng chủ yếu là hoạt động. Làm sao có tướng quân đương triều tự mình xuống làm ăn? Còn đem chuyện này đến Kim Lan Điện nói. Đây không phải là xấu hổ sao? Không biết gia đình Thanh muốn làm kinh doanh gì. Trần muốn làm một số đồ trang sức mà phụ nữ thích. Kinh doanh bột nước muối. Bạn còn có bản lĩnh này. Cuối cùng sẽ không hiểu những thứ này mà phụ nữ dùng. Nên chọn như thế nào? Nhưng không phải bạn đã cho 16 người đẹp sao? Chắc chắn họ hiểu. Tôi không có vốn. Bệ hạ có thể cho thần mượn một ít vốn không? Tôi hứa năm này nhất định sẽ trả lại cho bạn. Toàn triều quân thần đều bị thao tác của Hạ đại nhân kinh ngạc. Người là tiền của bệ hạ cho, còn phải tìm bệ hạ mượn. Công việc kinh doanh này không có lợi nhuận. Cuối cùng, hoàng đế bệ hạ cũng ngượng ngùng cho An Hạ vay tiền, lại thưởng cho hắn 500 lượng bạc. Nghe nói Phủ Nguyên Soái đã không có tiền ăn cơm. Chúng ta sẽ không ăn no mà không ấm sao? Nhà không còn tiền, các bạn cũng đừng làm đồ ăn nhẹ nữa. Để người ta tùy tiện làm chút gì có thể ăn no là được rồi. Chờ tướng quân tìm ra cách kiếm tiền, lập tức sẽ đưa các bạn phát tài. 16 mỹ nhân tràn đầy sợ hãi trở về sân mình. An Hạ lại đóng cửa sân lại. Vào siêu thị thời gian. Sao chiều nay lại đến rồi? Tôi đến đây để nói chuyện làm ăn. Kinh doanh gì? Làm việc từ tối qua đến sáng nay. Giải thích đi. Những thứ này tôi không có. Còn rất nhiều, bạn muốn loại nào? Tôi không hiểu gì cả. Bạn xem cái gì phù hợp, tôi sẽ lấy lại cho họ xem. Vậy bạn chờ đã, tôi đi ra ngoài, tất cả các loại đều mua một ít, nửa tiếng nữa mới về. Mấy cái này dùng thế nào? Tuyết cũng không giải thích. Trực tiếp lấy hết những thứ đó ra, đặt từng cái một lên bàn. Sau đó nói cho An Hạ biết cách sử dụng. Bạn hiểu chưa? Mặc dù tôi không hiểu lắm, nhưng những thứ này đưa cho người phụ nữ bình thường biết ăn mặc, chắc là họ sẽ dùng. Chắc là không thành vấn đề. Dù sao cũng không phải là công nghệ cao hút lông mi giả từ tính. Tất cả đều bôi lên mặt. Trong thùng có thể phức tạp đến mức nào? Bạn như vậy, bạn đi tìm cửa hàng để cải tạo trước. Sau đó, bạn đưa những thứ này cho những người đẹp xem. Bảo họ thử trang điểm cho bạn xem. Sau đó, An Hạ cầm rất nhiều đồ trang điểm về trước. Sân của những người đẹp được kết nối với nhau. 8 người đẹp một sân. Lúc này họ đang tụ tập cùng nhau, thảo luận xem tiếp theo phải làm gì, ý tưởng mở cửa hàng bán. Các mỹ nhân đều không có lòng tin. Để một người đàn ông lớn cầm súng chiến đấu, làm kinh doanh của phụ nữ, đây không phải là trò đùa sao? Nhưng nếu không làm ăn, chẳng lẽ thật sự chờ tướng quân mỗi tháng vào cung, tìm hoàng đế bệ hạ nuôi sống chúng ta? Không được. Chúng ta liền theo Ngưu Thập Nương ra sân sau trồng rau nuôi gà. Như vậy dù sao cũng không chết đói. Khi được tặng thưởng, con tưởng là đến hưởng phúc. Bây giờ đã xem xong rồi, con bề đến làm phụ nữ nông dân. Đây là thứ tôi lấy cho phụ nữ. Các bạn thử xem. Có son môi và mặt. Ngoài ra còn có vẽ lông mày và lông mì mắt. Tướng quân, thứ này thật tuyệt vời. Sau này chúng tôi chi tiêu cho cửa hàng bột. Chỉ bán loại đồ này sao? Khả năng của phụ nữ dùng những thứ này thật sự là... Rõ ràng họ cũng là lần đầu tiên sử dụng những thứ này, nhưng họ nhanh chóng thành thạo kỹ năng sử dụng. Ăn mặc như một đám yêu tinh. Sau này chúng tôi chi tiêu cửa hàng bột sẽ bán những thứ này. Thứ này có đắt không? Một chiếc hộp tinh tế như vậy lại dễ sử dụng như vậy. Chắc là đắt lắm. Mê mơ, đắt lắm.
Ít nhất cũng phải 1-2 bạc một hộp. Rẻ thế. Tướng quân, nếu là giá này, chỉ sợ các cô gái ở kinh thành muốn cướp điên rồi. Chính xác. Như vậy một hộp nhỏ có thể dùng được. Những người có chút tiền dư giả sẽ không thể không muốn mua. Ngoài ra còn có bút kẻ mày và bút này. Bây giờ bên ngoài bán các loại tốt hơn nhiều rồi. Không bẩn tay và vẽ đẹp. Thanh Tuyết nói giá của thứ này không đắt. Nếu dùng vàng để tính tiền, làm cho 2 cái vàng có thể mua được 1000 hộp. Chuyển đổi xuống 1-2 bạc có thể vào 10 hộp đây. Lợi nhuận. Những thứ này đến từ một thương gia phương Tây. Phương Tây, thương gia là người tôi từng cứu khỏi tay bọn cướp. Hắn nói có cách lấy hàng từ bên ngoài. Tướng quân, nếu chuyện này thành công, thứ này sau này có thể cho chúng tôi một ít không? Các bạn tới đây mấy ngày rồi. Tôi cũng có vài điều muốn nói rõ với các bạn. Trời nắng trong nhà tôi các bạn cũng thấy rồi. Mặc dù cha tôi là nguyên soái, nhưng nhà chúng tôi là người bán lợn. Tôi muốn nuôi sống cả một nhóm các bạn. Tôi cũng rất khó khăn. Mặc dù cha tôi là nguyên soái, nhưng nhà chúng tôi là người bán lợn. Nghèo rất mồng tơi, muốn nuôi sống một nhóm lớn các bạn. Tôi rất khó xử. Thêm vào đó, có lẽ khi nào tôi sẽ ra trận một lần nữa, không đảm bảo lãi suất. Nếu các bạn theo tôi, lúc đó chỉ sợ kết cục sẽ ảm đạm. Nhưng các bạn là của bệ hạ. Tôi cũng không thể trả các bạn về cho bệ hạ. Vì vậy, tôi đã cho bạn một lối thoát. Nếu cửa hàng son này của tôi mở ra, sau này các bạn có muốn đến cửa hàng làm chủ cửa hàng không? Nếu muốn, tôi có thể cho bạn 3 năm trước khi bắt đầu công việc, trả lại sự khế ước của bạn. Sau này nếu gặp được người yêu, có một nơi tốt để trở về. Nếu không muốn, cứ ở trong phủ, sau khi già đi làm bảo mẫu cũng được. Hoặc bạn đã gặp người đàn ông mới, muốn kết hôn cũng được. Bạn xem có được không? An Hạ nói xong, nhưng lại thấy các mỹ nhân mặt đối mặt nhau. Nhìn tôi này, để tôi xem. Không dám trả lời. Tướng quân vẽ đẹp lắm. Mọi người cũng động lòng, nhưng nói về người đàn ông hạnh phúc, họ có thể quyết định ở đâu. Nhưng nếu có thể lấy lại được khế ước, trở thành người tự do, còn có thể kiếm tiền cũng là chuyện tốt. Các bạn thương lượng trước đi, nếu muốn, quay lại tìm quản gia đăng ký tên. Tôi sẽ đi tìm cửa hàng trước. Lúc này trời đã tối. Sau khi người hầu trở về sân của mình, gọi 7 đội trưởng đến đây trước. Bạn đi tìm một người giỏi bắt chước. Tôi cần một thương gia hoàng hôn để cung cấp hàng hóa. Tướng quân, cựu tổng chỉ huy đoàn, giỏi nhất trong việc bắt chước và diễn xuất. Chuyện đó bạn tự đi tìm. Không cần phải mang nó vào thành phố khi bạn tìm thấy nó. Tôi có việc muốn nói với anh ấy. Lão Ngã trước đây nay sống ở vùng núi sâu, chỉ sợ phải mất chút công sức đếm thôi. Đi thôi. Những người đẹp đó có thể bắt đầu thuận lợi. Sau này làm chủ tiệm cũng có thể biết được phu nhân, cách sử dụng. Bây giờ tôi không lo lắng thứ này không dễ bán. Tôi chỉ lo lắng một điều. Làm thế nào để những thứ này tồn tại lâu dài. Bây giờ thủ đô và các thủ đô lớn. Nhưng không ai nghi ngờ. Tôi không lo lắng về khả năng diễn xuất của Lão Ngã. Tôi lo lắng về hai mắt của anh ấy. Làm tổn thương người. Tóc cũng màu đỏ. Vừa phải, tôi sẽ mua cho anh ấy một cặp kính áp tròng. Bạn muốn màu gì có màu gì. Tóc cũng có thể được nhuộm. Thận này tốt. Giải quyết vấn đề lớn này, còn lại là mua sắm. Vậy lần này bạn chuẩn bị muốn những thứ gì? Tôi không hiểu, bạn chọn theo sở thích của các cô gái trẻ. Đúng rồi, còn có các phu nhân thích ca cũng dùng. Bạn chọn tất cả một số. Đúng rồi, cái hộp màu vàng này không cần. Tất cả màu vàng đều không cần. Màu vàng là màu mà hoàng gia thời cổ đại chỉ có thể sử dụng. Người bình thường không dám dùng. Sau khi tôi về kinh đô, trong tay không còn bạc nữa. Trước tiên phải nợ. Hôm nay đi tìm bệ hạ. Cần mấy trăm lượng bạc. Nhiều nhất cũng chỉ đủ để thuê một cửa hàng. Đừng vội. Chờ bạn kiếm được tiền rồi nói sau. Nếu không kiếm tiền, coi như tôi tặng cho bạn. Tất nhiên, một thứ tốt như vậy không thể không kiếm tiền. Mỹ phẩm được sản xuất bởi các doanh nghiệp chính thức công nghệ cao hiện đại. Mặc dù không vượt qua kết cấu, thuốc thảo dược Trung Quốc làm tự nhiên như vậy, nhưng chất lượng cũng rất tốt. Ít nhất là không giống như bột mà phụ nữ cổ đại sử dụng, chi thì sẽ làm hỏng mặt. Sau đó, An Hạ và Phong Thành Tuyết cùng nhau thương lượng cải tạo cửa hàng và tên của cửa hàng. Sau khi thương lượng xong, An Hạ về sắp xếp việc của cửa hàng. Một ngày dậy sớm, An Hạ ăn sáng xong, nghe quản gia nói, hôm qua có 12 người đẹp đều đăng ký chủ cửa hàng bột.
Vậy tại sao 4 người còn lại không muốn? 4 người đó, có 2 người đặc biệt thích làm đồ ăn. Chỉ muốn làm chút đồ ăn ở nhà. Còn có 2 người nhưng thích thiêu và nữ công nhân. Cũng thành, sau này mở thành một cửa hàng, hỏi xem họ có muốn làm không? Bạn nghĩ bạn muốn thuê cửa hàng bột ở đâu? Cửa hàng tốt hơn. Tướng quân, chúng tôi thường muốn đi mua đồ trang sức bột. Sẽ đến phố Lưu Hương trước. Có ai muốn đi dạo cùng tôi không? Tìm cửa hàng tối đa 2 người. Nô tỳ nguyện ý. Nô tỳ cũng nguyện ý. Vậy thì theo kịp. Sáng sớm trên đường bưu điện không có nhiều khách hàng như vậy. Nhưng cửa hàng đã mở cửa rồi. Ngoài đồ trang sức bột và quần áo may sẵn vải, ngoài ra còn có các loại đồ ăn nhẹ. Tất nhiên, cửa hàng không mở cửa có thể là kinh doanh không tốt, không làm được. Chủ nhân của ngôi nhà này là ai? Tưởng Kinh, đây dường như là sản nghiệp của nhà Ninh Viễn Hầu. Sản xuất của gia đình Ninh Viễn Hầu. Hóa ra là nhà anh ta. Ninh Viễn Hầu cũng khởi nghiệp công nghiệp quân sự. Trong nhà có bản lĩnh nhất Hồng gia tử trận trên chiến trường. Còn lại một quả bưởi, gia đình không còn muốn gửi đến doanh trại nữa. Mấy năm nay tổ tiên làm hỏng bưởi rồi. Ngày nào cũng gọi mèo trêu chọc chó, không làm việc nghiêm túc. Phu nhân thế tử của Ninh Viễn Hầu phủ đóng cửa che chở. Chỉ cần thúc giục con trai của thế tử đọc sách. Không quan tâm đến sản xuất trong nhà. Cửa hàng này phỏng chừng cũng là làm ăn không tốt. Đơn giản là đóng cửa rồi. Bạn rất quen thuộc. Ra mặt đi tìm Ninh Viễn Hầu phủ thuê cửa hàng này. Có thể nô tỳ đi thử xem. Một ngày sau 7 người báo cáo. Người cũ tìm thấy rồi, đã được đặt trong sân bên ngoài thủ đô. Đi tìm hắn đi. An hạ tướng quân, tiểu lão đến muộn rồi. Xin thứ lỗi. Không cần khách khí, tôi gọi người tới đây vì một chuyện. Tướng quân có thể dùng tôi. Là phước lành của tôi. Miễn là có thể làm được. Tôi nguyện lên rừng xuống biển. Chết hết mình. Cũng không cần nghiêm trọng như vậy. Gia đình bạn không sao chứ? Con phải cảm ơn đại tướng đã cứu gia đình chúng tôi 5 người. Nếu không lúc này chúng tôi đã xương thành bùn rồi. Người hầu đầu tiên lấy ra một bộ hộp sứ đẹp. Mở ra cho lão ngã trước xem. Phía trước lão ngã nhìn có chút ngốc nghếch. Hắn có lẽ có thể đoán được đây là thứ gì quý giá. Nhưng cho hắn xem cái này làm gì? An hạ không có hồi hộp. Nói chuyện mình muốn mở cửa hàng. Bạn muốn tôi đóng vai một thương gia hoàng hôn, cung cấp hàng trong cửa hàng của bạn. Vâng, nhưng tôi không giống một thương gia hoàng hôn. Bạn có mưu mẹo riêng. Không phải nói ngày mai sẽ mở cửa sao? Hôm nay sao còn rảnh? Tôi vừa trở về từ cung điện. Chỉ sợ còn phải nhập thêm một ít hàng nữa. Ước tính trước đây hàng nhập hàng chỉ đủ bán vài ngày. Tôi đã đặt trước rồi. Mấy công ty mỹ phẩm đặt hàng cũng là nhà máy lớn. Nó không khó cho họ. An hạ hầu như ngày nào cũng đến, nói sự sắp xếp và dự định của anh ấy cho Phong Thành Tuyết nghe. Sau khi Thành Tuyết đưa ra lời khuyên, anh ấy đang điều chỉnh theo đặc điểm của thời đại đó. Vui lòng chọn đơn hàng tiếp theo có thể nhiều hơn. Bên này bạn có cần tự làm xưởng không? Không cần, nếu chúng ta muốn làm gì ở đây. Cần rất nhiều thủ tục. Sau khi phải mở từng khớp. Còn nhiều công nhân nữa. Rất bất tiện. Cũng dễ dàng thu hút sự chú ý của người xem. Đến lúc đó đồ sẽ được sản xuất. Bán ở đâu vậy? Một khi có người điều tra, ai có thể nói rõ ràng, không thể nói với người khác. Đồ bán cho không gian khác rồi. Chúng ta chỉ kiếm được mua bán là đủ rồi. Lấy tiền vất vả của quản lý sản xuất, để lại cho người khác kiếm tiền đi. Ngày mồng 1 dậy sớm, đào đào mở cửa. Sau khi cổng chiêng và trống vang lên, chỉ thấy Như Ý và Thu Nguyệt mang theo 4 đồng Mỹ, đứng trước cửa hàng đón khách. Hộp dưỡng ẩm có 4 màu. Một loại chất béo cao dưỡng ẩm cho da, ngoài ra còn có kem có thể bị đốm. Đây là xà phòng rửa tay rửa mặt. Ngoài ra còn có một cái gương và 2 cây bút lông mày. Thứ này chỉ cần 30 lạng bạc thôi. Nếu mua riêng, giá còn đắt hơn. Tiểu thư nhà tôi mua 2 hộp. Màu này màu hồng mềm hơn, hắn tự dùng cái này bình tĩnh hơn. Là cô Hiếu Kính Phu, con người chỉ có mấy thứ này thôi. 30 lượng bạc mặc dù không phải là loại đắt nhất họ từng mua,
nhưng cũng không rẻ nữa. Xuân Hồng, bạn có thể lấy cái này cho chủ nhân của tôi không? Và hãy nhìn vào những người phụ nữ bên trong. Nghệ sĩ trang điểm dùng quá lâu, nửa chén trà thời gian mới đi vào một người. Chờ xếp hàng đến mình nên bao lâu rồi? Chủ nhân không thể đợi lâu như vậy, tôi đã hỏi chủ nhân nhà tôi rồi. Chủ nhân đồng ý mới được. Tướng quân, chúng tôi đã bán được 300 hộp quà trong một ngày. Một hộp gỗ lớn chứa 100 phần. 3 cái hộp gỗ lớn là 300 phần. Một phần bán 30 lạng bạc. 300 phần là 9.000 lượng bạc. Đây là muốn làm giàu. 2 hộp bạc gửi đến ngân hàng đổi thành 10 lạng vàng. Còn lại một hộp bạc để mua đồ nội thất tốt nhất. Nguyên liệu gửi đến tay khách viện. Hãy chắc chắn để phục vụ ông chủ sống trong nhà khách. Nếu một ngày bán được 300 bộ đồ, bạn bán 30 lạng bạc một phần. Vậy miếng này của bạn không phải kiếm được hơn 8.000 lượng bạc sao? Thành Tuyết mắt đều mở to. Không biết phải nói gì nữa. Biết đấy, tôi sẽ cho anh ta giá bán buôn một bộ đồ, liên tiếp đến hộp đồng gói mới tính hắn 3 lượng bạc. Hắn lại đổi chủ bán 30 lạng. Bạo lực như vậy khiến người ta ghen tị. Nhưng nghĩ đến mình bán xỉ cho hắn 3 lượng bạc bộ đồ. Chi phí dưới 100 tệ. 300 bộ cũng chưa đến 30.000 đồng. Nhưng có thể đổi lấy 9 cái 10 lạng vàng đỉnh. Có thể bán được hơn 7 triệu. Lợi nhuận của gia đình gấp 10 lần. Lợi nhuận của chúng tôi là 200 lần. Trái tim tôi đen hơn. Kế hoạch của bạn là gì? Thanh Tuyết mặt nghiêm túc. Thảo luận về chiến lược kinh doanh của Đào Đào với An Hạ. Đào Đào bán 3 hộp bột lớn trong một ngày. Một hộp bộ đồ bán 30 lạng. 3 hộp lớn có thể bán được bao nhiêu tiền? Người có tâm tính, mắt chảy máu. Chính xác thì là gì? Đồ mới gửi cho người dưới. Chưa thấy đâu khác. Loại kinh doanh độc đáo này làm sao có thể để giết lợn già là một mình. Nghe nói tên thương nhân phương Tây kia ở trong phủ Nguyên Soái cũng không thể dẫn người vào cướp người ra được. Nếu tôi là An Hạ, chắc chắn sẽ bảo vệ ông chủ đến chết. Không để người khác nhìn thấy các bạn. Mấy người canh gác ở cổng phủ Nguyên Soái. Nếu hắn đi ra, nhất định phải tìm cách tìm ra tung tích của hắn. Vâng, thưa ngài. Các bạn nhanh lên. Tôi vội. Nhanh lên. Thiếu tướng quân có lệnh, hãy dạy chúng tôi bảo vệ ông chủ. Bạn ơi, các bạn cứ theo ông chủ như vậy, hộ tống vào tòa nhà Xuân Mãn. Hóa ra hàng của ông chủ bán xỉ cho An Hạ cũng không rẻ. Một cái riêng biệt cần 3 lạng. Như vậy 10 sản phẩm màu khác nhau kết hợp lại, ưu đãi cũng phải 27 lạng. Đếm đi, An Hạ một bộ đồ cũng chỉ có thể kiếm được 3 lạng bạc. Vậy có vẻ như nó có thể bán được 9.000 lạng trong ngày đầu tiên mở cửa. Trên thực tế, hơn 8.000 lượng bạc, tất cả đều vào túi của ông chủ. Chỉ là cho An Hạ một ít. Chỉ một lần cúi đầu trước. Mọi người nghe đây, tất cả đều phải nhập hàng từ phía ông chủ. Hoàng đế bệ hạ trong cung sáng sớm cũng nhận được tin tức khi biết An Hạ nhân một ngày bán được 9.000 lạng bạc. Hoàng đế bệ hạ mắt cũng xanh dờn, nhưng khi anh ta nghe nói An Hạ chỉ kiếm được 920, hoàng đế cũng chết lặng. Toàn kinh thành bỏ một phần đồ thì hắn chuyển chức thành lập. Là do chính ông chủ tóc đỏ nói. Phải đúng. Ha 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 ha. Người bán thịt lợn này thực sự không thể lên bàn được. Vui lòng chọn lô vàng này, một mặt là thanh toán số tiền nợ trước đó, một phần là tiền hàng tiếp theo, mặt khác còn cần làm phiền bạn một việc nữa. Tôi muốn làm phiền bạn, giúp tôi mua thêm một lô áo 3 lỗ và găng tay của nhà. Các tướng lĩnh của quân đội An Hạ chưa trang bị cho họ một bộ. Trước đây khăn giấy số không cho Phong Thanh Tuyết chỉ có 500 lạng. Chắc chắn là không đủ. Bạn biết đấy, ở Lương Triều, những thứ như vậy đều có thể coi là báu vật quý hiếm. Bình thường là chưa từng nghe qua. Ở đâu là 10 lạng vàng cửa hàng liền mua được. Thanh Tuyết nhìn đầy 2 hộp tổng cộng 3.000 lượng vàng. Tự nhiên là một lời hứa. Cửa hàng vàng trong siêu thị thời gian đã rút ra đồ cổ trong nước hiện tại.
Giới hạn mà thị trường có thể bán lại thì dễ bị giảm giá. Dù sao, một khi bất cứ thứ gì tăng lên, không đáng bao nhiêu. Ngồi trên Bảo Sơn nhưng không thể kiếm tiền. Đó là một điều rất rắc rối. Này hệ thống, bạn có cách nào không? Hệ thống máy chủ có thể giúp bạn bán hàng, nhưng phải tính phí xử lý 5%. Được. Vậy bạn xem cửa hàng 3.000 lạng vàng này có thể bán được bao nhiêu tiền? Máy chủ, chúng ta bên này là 500 viên một cân thu được 3.000 lạng. Tổng cộng 300 triệu. Thanh toán thực tế là 285 triệu nhân dân tệ. Máy chủ có giao dịch không? Giao dịch ngay bây giờ. Giao dịch đã hoàn tất. Ha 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 ha, mát mẻ. Xin chào, chào mừng. Sao lại đến sớm vậy? Trước và sau đó cũng chỉ có 4 tiếng thôi. Tôi tìm một cơ hội để xuống tàu. Tôi vội vàng về nhà. Tôi bảo Tiền lão quay về nhà báo bình an trước. Để nhà yên tâm, sau này có lẽ cũng không cần hắn thường xuyên đến. Bạn không cần phải nói với tôi mọi thứ. Tôi luôn nghĩ bạn biết mọi thứ. Nói cho bạn nghe, có lẽ bạn có thể cho tôi một ý tưởng hay. Được rồi, một số ngọc trai tôi đặt hàng đã về hàng. Tôi sẽ cho bạn xem. An Hạ nhìn mấy hộp ngọc trai trước mặt, hơi sốc. Hắn mặc dù là người bán lợn, nhưng những năm này thành con trai của nguyên soái, các đại gia đình cũng từng ra vào. Biết những điều này, Châu có được thế giới đó của mình là giá trị gì. Những thứ này đến bên tôi, mắt họ đều muốn tranh giành. Những viên ngọc trai lớn nhất này tôi cũng không dám bán. Trong thế giới của chúng tôi, những thứ tốt nhất đều nên gửi hoàng đế. Những gì còn lại không có, dân chúng làm sao có. Vậy bạn còn mang theo những thứ này không? Hai cái này tôi nói là ông chủ của tặng tôi. Loại bảo vật này tôi không dám đòi, tặng cho hoàng đế đi. Cũng có thể bảo vệ bình an, bạn biết nhiều về chuyện đó hơn tôi. Bạn có thể quyết định. Bây giờ còn sớm, tôi sẽ vào cung trước, tặng viên ngọc trai lớn nhất cho hoàng đế, để không ngủ nhiều. Hạ Tần gia lần này tới tìm trẫm thì có chuyện gì vậy? Thánh, khi người cuối cùng gửi đi hôm nay, thương gia hoàng hôn, bán cho tôi một hộp ngọc trai. Đây là hai cái lớn nhất. Hắn nói bán rẻ cho người cuối cùng rồi. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy một viên ngọc trai lớn như vậy. Chính mình không dám dùng thì muốn tặng cho bệ hạ. Một cặp hạt lớn như vậy, chính là trong cung này chấm cũng chưa từng thấy qua. Cũng không trách An Hạ lấy được trong tay không dám bán, còn biết sợ chết. Một thứ quý giá như vậy bạn đã cho tôi, chẳng phải là lỗ rồi sao? Bệ hạ cho vị tướng cuối cùng tiền để mở cửa hàng, cuối cùng sẽ có cái gì tốt? Đương nhiên người đầu tiên đã nghĩ đến lòng hiếu thảo. Nhà Hạ Thanh đem đồ tốt như vậy tặng cho trẫm. Nhưng có gì bạn muốn thì cứ nói với tôi. Thần hiện tại rất tốt, cũng có thể kiếm tiền, tạm thời còn chưa nghĩ tới có cái gì muốn làm khó lòng hiếu thảo của bạn. Bách Phúc, đi lấy một bộ văn phòng 4 bảo mà trẫm dùng, tặng cho nhà Hạ Thanh. Cảm ơn bệ hạ. Chúa ơi, cái này cũng đẹp quá. Chuỗi ngọc trai này không lớn đối với một viên, chỉ khoảng 4mm, nhưng hiếm có là một chuỗi đều lớn như nhau. Màu sắc là màu trắng nhất quán, lại rất tròn, nhìn bằng mắt thường không có bất kỳ khiếm khuyết nào. Chị ơi, cái này chắc rất đắt phải không? Đứa trẻ ngốc nghếch này nghĩ về những lời này trong lòng là được rồi. Làm sao còn có thể nói ra được. Nhìn chuỗi ngọc trai này, mắt đều phải hàn ở trên. Vòng cổ ngọc trai này rất hiếm. Âm lượng âm thanh của Giang Nam còn nhỏ, kích thước như vậy rất đắt tiền và rất phù hợp. Không biết vòng cổ này bao nhiêu bạc? Bà Mã, chiếc vòng cổ này cần 100 lạng bạc. Chỉ là một cô bé 10 tuổi. Với một chiếc vòng cổ ngọc trai quý giá như vậy, có thể là quá lãng phí không? Bà Mã, còn 2 đôi khuyên tai nữa. Bạn xem có thích không? Một đôi màu trắng, rõ ràng là một bộ với chuỗi vòng cổ ngọc trai đó. Còn có một đôi khuyên tai ngọc trai màu hồng nhạt. Mẹ ơi, con muốn đôi khuyên tai này. Đôi màu hồng này bao nhiêu bạc? Móng tay màu hồng rẻ hơn vòng cổ một chút. Thêm vào đó không phải là vòng tròn chính xác. Một số khiếm khuyết. Một đôi là 50 lạng bạc. 50 lượng bạc cũng không rẻ đâu. Ngọc trai màu hồng vốn ít, có 2 cái kính đều lớn như nhau. Màu sắc và hình dạng vẫn vậy. Nói là chọn một trong vạn cũng coi là khiêm tốn. Cái khuyên tai ngọc trai màu trắng này giá rẻ và vẫn là vòng tròn, chỉ cần làm 2 đồng bạc là được rồi.
Mẹ ơi, con thích đôi màu hồng này. Cô Giang có tầm nhìn tốt. Nếu phu nhân chưa nghĩ kỹ, cũng có thể tạm thời không mang theo trước. Vậy bạn có thể để lại cho tôi 2 ngày không? Xin lỗi. Nếu vị khách tiếp theo nhìn thấy, có thể không giữ được cho bạn. Mẹ ơi, vậy thì mua đi. Sau đó Như Ý đóng gói hàng hóa cho bà Mã. Chào mừng bạn ghé thăm lần sau. Đến chiều tối, Như Ý và Thu Nguyệt đi về phái An Hạ, báo cáo thu nhập hôm nay. Chị Giang hôm nay lại bán đi 10.000 lượng bạc. Làm tốt lắm. Cố lên. Bạn bảo quản sự tìm người đen trong phủ nghỉ ngơi một chút. Sống trong sân người, đồ đạc được trang bị đầy đủ hơn một chút. Nhà tôi và cha tôi. Ngoài ra còn có đồ nội thất của nhà khách phía Tây. Tất cả đều chọn xong đổi vào. Nếu kiếm được tiền, nếu không dùng để tiêu. Hoàng đế đáng ngờ, thưa bệ hạ, nhất định sẽ lại nghi ngờ mình có âm mưu gì đó. Trong trường hợp đó, vậy thì làm cho mọi người cảm thấy mình tham lam hưởng thụ đi. Hơn nữa bạc này thì thường tiêu ra ngoài. Vậy thì không ai biết đã tốn bao nhiêu tiền để đi ra ngoài. Loại này bạn có thể cắt một miếng thành 2 miếng, mạch một miếng chỉ bán 1-2 đồng là được. Những tiểu thư của tộc, phụ nữ có thể dùng để giặt quần áo, giày dép và nó thuận tiện và sạch sẽ hơn là rửa bằng cốc xà phòng nào. Xà phòng này to thật. Cho dù cắt thành 2 miếng bán, nó cũng lớn hơn loại xà phòng nhỏ đã bán trước đó. Mặc dù không đẹp, nhưng các hộ gia đình bình thường dùng để giặt quần áo, giày dép và vớ là đủ rồi. Vậy xin vui lòng nhập hàng cho tôi. Tôi sẽ lấy một ít về bán trước. Có mấy hộp đều cho bạn. Sau này tôi vào lại sẽ đưa cho bạn. Ngày mai bạn đến lấy áo khoác nhà và găng tay nhà. À được. An Hạ, nhìn này, bạn đang cầm một bát cơm vàng. Cái gì bán rẻ vậy? Bạn bán rẻ rồi. Chúng tôi cũng không dễ bán đắt phải không? Tổng cộng chỉ có mấy người chúng tôi bán. Mức giá này chúng tôi ngoan cường có thể bán cao hơn. Như vậy mọi người cũng có thể cùng nhau phát tài. Nếu tôi kiếm được quá nhiều, chỉ sợ người ta sẽ nói tôi chỉ muốn nuôi gia đình, cuộc sống nhỏ tốt hơn một chút. Trong lòng mọi người đều biết, nhà An Hạ chỉ có 2 cha con. Hoàng đế sợ. Bây giờ Nguyên Soái đang bảo vệ đất nước ở tỉnh Điền. An Hạ làm con tin ở kinh thành. Nếu An Hạ toàn tâm toàn ý vào trong mắt tiền, kiếm được nhiều của cải, Hoàng đế rõ ràng sẽ không yên tâm hơn. Nếu tướng quân không phiền, không bằng sau này Đào Đào trực tiếp mở cửa rồi. Bạn chỉ cần chăm sóc bạn. Bây giờ Đào Đào bán cho bên ngoài cho chúng tôi. Chúng tôi bán cho bạn đến Đại Giang Nam Bắc. Không phải ông chủ Tây Thi nói rồi sao? Mỗi lần bán xỉ cho chúng tôi 100 lạng bạc, bạn được trả lại 3 lạng bạc. Lúc đầu nếu không phải bạn giúp, chúng tôi đã nói những lời tốt đẹp trước mặt ông chủ Tây Thi. Có lẽ ông chủ không chọn chúng tôi hợp tác đâu. Cho nên mấy người chúng tôi đã thương lượng một chút, sẵn sàng đứng trên nền tảng này, thêm cho bạn một lớp lực. Đó là mỗi 100 lạng bạc lấy từ bạn như thế này, đồ chúng tôi sẽ chia cho bạn thêm 10 lạng bạc. Như vậy, bạn không cần phải vất vả bán từng cái một nữa. Bạn yên tâm, bất kể lời nào, chúng tôi sẽ không nói với bên ngoài. Ha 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 ha. Thoạt nhìn nghe đây đều là việc tốt để suy nghĩ cho bản thân. Bạn nên cảm động và chấp nhận lời khuyên này. Nếu Đào Đào hủy bán lẻ, chỉ bán xỉ cũng có hại. Ít nhất là những người bề ngoài không muốn theo, chính mình lây nhiễm triều đình, các gia đình, tự mình không liên lạc được. Như vậy đi, sau này trong cửa hàng của tôi ở Đào Đào, mỗi ngày bán ra đều có giới hạn. Mỗi cái không quá 100 cái, nhưng vẫn là giá này. Về phần họ không mua được nữa, cần đến chỗ các bạn mua. Đó là khả năng của các bạn. Hơn nữa ta Đào Đào chỉ chi tiêu cửa hàng bột ở Kinh Thành. Các bạn nghĩ có được không? Tin chúng tôi đồng ý. Các công tử đều về nhà, đã báo cáo với đại nhân và An Hạ quá trình và kết quả của cuộc đàm phán này. Cái này đáng sợ thật. Sau này bạn có thể liên lạc nhiều hơn với anh ta. Chỉ một cái đừng nghỉ lễ, không thể dễ dàng hứa hẹn gì. Bạn đi nhờ người ta mời phu nhân đến một chút. Lãnh chúa gọi tôi đến đây. Bạn Cung Phong, tôi nhớ Linh Nhi năm nay 16 rồi phải không? Vâng, thưa ngài. Khi bạn lại đến phố, đưa cô ta đi nhiều hơn. Trước đây rồi con có một cây cung, nói là cung điện nhà Minh của triều đại trước. Chúng tôi không hiểu những thứ này. Lát lại bảo hắn mời tiểu tử nhà sau đến đánh giá một chút. Thưa ông muốn Linh Nhi cưới An Hạ. Mặc dù lễ hội gốm sứ của An Hạ, họ kiếm được nhiều tiền,
Nhưng nhà họ bị hoàng đế đề phòng. Sau khi kết hôn với nhà họ sẽ không liên lụy đến nhà chúng ta sao? Chỉ là để hắn tiếp xúc với Linh Nhi thôi. Cũng không phải là quyết định ở đây. Bạn vội gì? Chào, chào mừng bạn đến. Sao hôm nay bạn ăn mặc như vậy? Bây giờ tôi không ở trong kinh thành. Ở ngoài thành. Đưa tôi áo khoác và găng tay. Tôi giao cho thân vệ đưa đến thành. Tôi lại về kinh thành. Lát nữa quay lại tìm bạn. Nếu một con tin không trở về vào ban đêm, hoàng đế bệ hạ chắc chắn sẽ nghi ngờ. Tôi đi đây. Xà phòng sẽ đến vào ngày mai. 1 đồng 50 xu, 1 đồng 90 đồng một hộp. Loại bỏ tất cả bao bì. Vào 1.000 hộp. Xà phòng và xà phòng cũ được cung cấp bởi một nhà sản xuất. Đã yêu cầu 2.000 hộp. Một hộp xà phòng cũ 30 cái. Giá nhập hàng 60 tệ một hộp, có thể chia thành 60 tệ. 1.000 hộp là 120.000 đồng. Bán xỉ theo 12 đồng bạc. Vậy cũng có thể bán 120.000 lạng bạc, 12.000 lạng vàng. Và chi phí bán xỉ chỉ cần 120.000 nhân dân tệ. Lợi nhuận An Hạ. Bây giờ hàng đã xong. Đi uống 2 ly nào. Uống thì không uống nữa. Tôi đói quá. Đi ăn thôi. Ha ha ha, yên tâm giữ cho bạn ăn no ăn ngon. An Hạ, sao trên người bạn có mùi thơm nhẹ nhàng? Như mùi xà phòng đó. Tôi đã chạm vào xà phòng. Có thể trên người có mùi. Đây là tiểu thư cho Hồ tướng quân. Có hộ vệ. Lại lên cấp 3 rồi. Kể từ khi hàng hóa An Hạ trở về với số lượng có thể bán xỉ sau khi đến 6 gia đình, thành phố, sự chú trọng của các gia đình đối với An Hạ đã lên một tầm cao mới. Nhưng mà người này còn chưa đính hôn. Nếu có thể bắt được người này, vậy tiền hàng ngày đã thỏa thuận rồi. Ai ngờ An Hạ vừa dẫn đội đến một quán trà bên dưới. Tầng 2 của quán trà đột nhiên rơi xuống người phụ nữ. Ngã người rồi. Đó là Đông Thăng Thổ Lâu. Mới có chỗ nhảy vặn nhà. Ôi! Mọi người lập tức vây lại đây. Chỉ tay. Thảo luận. Đường bị chặn rồi. An Hạ phải xuống ngựa xem. Trán và mũi của cô gái nằm trên mặt đất. Vết máu. Hắn bối rối ngẩng đầu lên. Nước mắt nhìn An Hạ. Bạn nhìn người ta ngã xuống. Tại sao bạn không đỡ? Chết đi, người đàn ông áo vàng này chỉ cảm thấy bạn. Làm thế nào? Tướng quân chưa kết hôn. Đỡ một cô gái trên đường. Làm sao hủy hoại danh tiếng của người ta? Người ta muốn tôi phụ trách thì sao? Tướng quân không phải là người bình thường. Mọi người đột nhiên lại xem trên mặt đất vừa là trâu vừa là máu tiểu thư. Cái nhìn thì khác. Rõ ràng ở trên lầu. Té xuống. Không cố ý đâu. Vị nha hoàn và tiểu thư vừa nghe lời này, tôi biết mọi thứ không thể sửa chữa được nữa. Hôm nay là một cú ngã trắng hoàn toàn. Mất mặt rồi. Tướng quân, đó là bác sĩ Trung San, phụ nữ của gia đình. Lần này chắc là nhằm vào tướng quân. Bác sĩ Trung San chỉ là một quan chức vô phẩm. Ở kinh thành loại này địa giới căn bản là không nhập lưu. Một thiết kế hình ảnh vô sản phẩm, vị tướng trở thành con rể của gia đình. Con chỉ có thể tặng cho một quý cô. Thật là khinh thường người. Sau này lại ra ngoài, trong mắt bạn có chút đẹp. Nhìn xung quanh nhiều hơn. Tôi không muốn thấy chuyện này xảy ra nữa. Làm cho cấp dưới cảnh giác. Không ngờ tướng An Hạ không chỉ biết đánh nhau, hơn nữa kinh doanh cũng giỏi như vậy. Thật là trẻ trung. Thành đại nhân quá khen rồi, vị tướng này là người nuôi sống gia đình. Lúc trước có một cây cung. Nói là cung điện nhà Minh của triều đại trước, những người văn chương chúng tôi lại không hiểu những thứ này. Hôm nay có vinh dự mời tướng quân để đánh giá cao một chút. Cảm ơn sự hiếu khách của đại nhân. Đưa tướng quân đi tham quan. Học hỏi nhiều từ tướng quân. Vâng, thưa cha. Hạ tướng quân. Tiết cô nương, tôi cần bạn giúp lần này. Chuyện gì vậy? An Hạ cắn răng nói một chuyện. Hóa ra Tiền lão bị người của Tiền Tích Lâm bắt rồi. Tiền lão cũng coi như là lão nhân đi giang hồ rồi. Tự nhiên biết mình có mái tóc đỏ sau khi đóng vai ông chủ. Không thể dùng loại này nữa. Hình ảnh xuất hiện trước mặt mọi người. Mọi thứ đã được giải quyết. Lão ngã trước đây cũng đã thành công rút lui.
Ai ngờ đến trước sáng lại có thể tìm được hắn. Vậy bạn cần tôi làm gì? Bạn nhuộm tóc đỏ, đeo đồng tử đẹp, giả làm con gái lai của ông chủ. Đi bộ về phía thủ đô với tôi một lần ở Đại Lương. Nếu có người phụ nữ thứ hai với mái tóc đỏ và đôi mắt xanh xuất hiện ở kinh thành, chắc cũng không ai nghi ngờ sự tồn tại của ông chủ. Quan trọng hơn là Tiết chưa từng xuất hiện ở Đại Lương Triều. Chưa ai thấy hắn. Cái này so với ông chủ trước đây thuyết phục hơn. Được, để tôi chuẩn bị đồ. Bên kia bạn chuẩn bị cho tôi một ít quần áo và đồ trang sức. Chiều mai tôi sẽ đi theo lô hàng đó. Bắc Kinh rồi. Hôm nay, An Hạ tướng quân tự mình đến bến tàu bên sông Ngọc Thời lấy hàng. Khi hàng hóa xuống tàu, vị tướng giàu đang theo cô gái trẻ tóc đỏ xuống tàu. Đôi mắt của cô gái đó có màu xanh băng, một đầu cực eo tóc đỏ, ánh sáng rực rỡ dưới ánh mặt trời, cùng với vòng cổ và bông tai bằng hồng ngọc. Thật sự là đẹp khiến người ta không thể rời mắt. Người nhà nói tình hình bên kia. Kẻ bắt cóc cũ bị tra tấn. Nhà trước xem An Hạ không có phản ứng, lại cố gắng dùng tra tấn để buộc cựu lão mở miệng nhận tội. Nhà trước còn dùng vợ con của cựu lão bị khống chế, đe dọa người già, nhưng họ không biết lão trước đây đã từ bày đội trưởng của An Hạ. Tôi biết gia đình tôi đã được giải quyết. Tin tốt, làm sao có thể bị lừa. 2 ngày trước tôi đã gửi thư cho cha tôi rồi, chuẩn bị cho ông ấy. Nếu thật sự không được, vậy thì chỉ có thể phản đối. Các bạn thật sự chuẩn bị nổi loạn, nhưng bạn cần tôi làm gì? Tôi biết bạn có súng, nhưng không muốn rơi vào tầm ngắm của người khác, trở thành người thứ hai. Hạ gia quân tôi cũng không phải ăn chay. Bạn đã chuẩn bị cho chúng tôi rất nhiều phương án dự phòng. Nếu chưa thể thắng, thế giới này đến cũng không ổn định. Nói hay lắm. Hoàng đế thay phiên làm, năm sau đến nhà tôi. Nếu thật sự không được, tôi sẽ mời bạn ra nước ngoài, lấy cho tôi vài khẩu súng hay gì đó. Trong cung Thanh Tuyết có lệnh, để tôi đưa bạn vào cung. Yên tâm, tôi luôn ở đây. Nếu hoàng đế buộc tôi phải hợp tác với triều đình thì sao? Cứ hứa đi. Giá tiền thì theo như trước đây tôi đã tính cho tứ đại thế gia. Vậy hoàng đế thì sao? Bạn chỉ cần đồng ý, sau đó liền phá vỡ thảm họa của Đại Lương Triều. Hoàng thượng và nương nương trong cung đã quen với những thứ của Đào Đào rồi. Nếu là phá vỡ thảm họa của Đại Lương Triều, người đầu tiên không thích ứng là họ. Tướng quân An Hạ, không hổ thẹn là bạn. Nhà Hạ Thanh, bạn có nhận ra người trước mặt này không? Cuối cùng sẽ không nhận ra người này, nhưng bác sĩ và 4 công tử nhà anh ta đã nói rõ vào đêm trước. Thương gia phương Tây huyền thoại, ông chủ không tồn tại. Là bạn để người trước mắt này giả dạng. Không có chuyện đó. Bệ hạ, số tiền tôi kiếm được là ít nhất trong số đó. Vì vậy, bao nhiêu người ở thủ đô đang cười nhạo tôi. Tiền công tử lại không hài lòng, còn phải để tôi giao hết phần của tôi cho anh ta. Nhưng bệ hạ biết, trong đó còn có cuối tướng hiếu kính bệ hạ và phần của các vị nương nương. Hắn lấy hết rồi, cuối cùng sẽ lấy gì để tôn vinh bệ hạ? Khi tôi nói những điều này, ngoài ra công tử nhà họ Võ cũng có mặt, họ có thể làm chứng. Sau khi họ đi, Tiền công tử nói nếu như tôi không chịu, hắn muốn sau khi quân đội triều đình luôn là quan tâm nhất của bệ hạ. Bệ hạ không nói vậy. Một trong những bác sĩ bảo vệ của hắn đã dựng lên công tử. Sao lại nói thế? Cảm thấy hắn đây là kéo ra hồ làm doanh nghiệp lớn. Chắc bác sĩ không biết, cũng sẽ không làm như vậy. Nhưng ai biết hắn vì để cho tướng phục tùng. Tôi tìm thấy một người đàn ông chủ tướng mạo có chút giống nhau. Với mối đe dọa này, bạn xem, để đổ lỗi cho sự bẩn thỉu cuối cùng, họ còn đánh người này như thế này. Bọn họ đây là chuẩn bị đánh, đến mức răng môi lẫn lộn, càng nói càng mạnh. Nói xong, con giả bộ giận ra nước mắt, mặt đỏ bừng, nhìn thật là khốn khổ. Người tốt tố cáo trước, lập cáo trạng.